Cô gái đang ngủ ngon giữa đêm. Ba mẹ bên giường bỗng giơ dụng cụ lên, đập mạnh xuống đầu cô ấy chỉ vì hôm qua họ đã nhận 500 tệ sính lễ của người ta, định đem con gái mình làm minh hôn với người đàn ông đã mất ở nhà bên. Nhưng ngay trong buổi tang lễ hôm sau, trong quan tài bỗng phát ra tiếng động lạ. Trần Đại Ngưu, bò nhà ông Hẹo rồi à? Giây tiếp theo Kiều Hân Y đã ngồi bật dậy từ quan tài. Cái nhìn đầu tiên, ngay bên cạnh còn đặt một chiếc quan tài khác. Trước mắt tuy là linh đường nhưng lại bài trí vô cùng kỳ quái. Cô lướt nhìn mọi người xung quanh rồi dừng mắt. Ở chỗ người đang cầm gậy, đang lén lút tiến lại gần là Trần Mẫu. Đúng là hiện trường minh hôn có 102. Đây là thấy tôi chưa đăng xuất nên định bồi thêm cho tôi một phát nữa đây mà. Kiều Hân Y giả vờ không biết ý đồ của Trần Mẫu, đợi bà ta lại gần rồi tung chân đá bay. Sau đó Tùng lấy người vứt thẳng vào quan tài, rồi đóng sầm nắp quan tài lại. Động tác của cô quá nhanh, cả linh đường đều ngây người. Còn đứng đó làm gì? Mau khiêng lên núi lấp đi, coi chừng lỡ giờ lành. Con đồ lỗ vốn này, tao xử lý mày. Kiều Hân Y có chân chạy ra ngoài, cứu mạng với. Có người muốn tiễn tôi đi nè. Ở đầu làng phó Thanh Sơn cũng bị dân làng tập trung chặn đường. Đồng chí, phía trước có chuyện gì thế? Tôi hình như nghe thấy có người kêu cứu. Người dân thấy đối phương mặc bộ quân phục thì hơi ngẩn người. Anh là người nhà ai? Trong làng này tôi chưa thấy anh bao giờ. Tôi là đồng đội của Trần Tráng Sĩ, tiện đường đi qua đây nên giúp cậu ấy gửi ít đồ. Đồng chí, ở đây có chuyện gì vậy? Người kêu cứu là đứa con gái ngốc nhà Trần Đại Ngưu. Kỳ lạ thật, hôm trước bảo nó ngã ở bậu cửa Hẹo rồi. Ba mẹ nó còn nhận 500 tệ để làm minh hôn cho nó nữa. Kết quả sáng nay con bé lại tỉnh lại. Ngã Hẹo rồi còn quay lại à? Tôi thấy chắc là vợ chồng Trần Đại Ngưu vì tiền mà định tiễn con gái đi luôn. Con bé đó sau khi tỉnh lại cứ đòi sống đòi chết, đó là 500 tệ lận đấy. Nhà Trần Đại Ngưu còn có một đứa con trai nữa. Thằng nhóc đó đi học cần tiền, sau này lấy vợ cũng cần tiền. Đồ con gái ngốc, không gả đi được thì chắc chắn không thể nuôi không mãi. Dù sao cũng là đồ lỗ vốn. Mất thì thôi, con kiếm được cho nhà 500 tệ, coi như là báo hiếu rồi. Dù nó có ngốc hay không thì tác động vật lý cũng là phạm pháp. Mọi người tránh ra. Khi Phó Thanh Sơn đến nơi thì thấy một cô gái đang đánh hai gã thanh niên kiêu phái. Bên cạnh còn có 3 người đàn ông tay cầm gậy đang tìm cơ hội chuẩn bị ra tay. Dừng tay, anh là ai mà dám xen vào chuyện nhà họ Trần? Gã vừa ngẩng đầu lên đã chạm phải ánh mắt lạnh lùng của anh, lập tức ngây người. Kiều Hân Y quan sát người đàn ông trước mặt. Anh là quân nhân? Tôi là quân nhân. Đồng chí à, đây là việc nhà chúng tôi. Đây là đứa cháu ngốc của tôi. Con bé bị ngốc nhưng khỏe lắm. Nếu không quản chặt, nó sẽ làm người khác bị thương. Ông mới là đồ ngốc, cả nhà ông đều ngốc. Tôi phi. Nhà họ Trần các người không có ai tốt lành cả, toàn một lũ lòng lang dạ thú vì tiền mà hại người. Phó Thanh Sơn nhìn cô gái ngốc trong miệng nhà họ Trần, nghe câu nói năng lưu loát, nhìn thế nào cũng không giống một kẻ ngốc. Bị mắng, mấy người nhà họ Trần bị Kiều Hân Y mắng thì mặt mày biến sắc. Đứa ngốc này biết nói chuyện rồi. Đồng chí quân nhân, tôi thấy anh có xe đạp, anh có thể làm phiền anh chở tôi đến đồn công an huyện trình báo không? Vợ chồng Trần Đại Ngưu muốn tiện tôi đi, tôi muốn báo công an. Dân làng được một phen xôn xao. Đứa con cái ngốc nhà Trần Đại Ngưu hình như hết ngốc rồi. Nói năng rõ ràng, lại còn nhanh nhảu nữa chứ. Cô lên đi, tôi chở cô đến đó. Kiều Hân Y không do dự mà ngồi lên. Ngồi chắc nhé. Vâng, nghe thấy tiếng đáp Phó Thanh Sơn lập tức đạp xe nhanh chóng rời đi. Nửa tiếng sau, hai người đã đến cục công an huyện. Họ vừa đến cổng, một anh công an trẻ tuổi chạy ra. Phó Thanh Sơn, sao cậu về nhanh thế? Việc xong rồi à? Có chút chuyện, cô ấy muốn báo công an nên tôi đưa tới. Đây không phải đứa ngốc ở thôn gà sao đó sao? Sao hôm nay lại ăn mặc thế này? Trên đầu còn cài hoa trắng. Kiều Hân Y nghe thấy liền vội vàng giơ tay giật bông hoa trên đầu xuống, hừ hừ hừ. Mọi người xem cô ấy có giống đồ ngốc không? Quả thật không giống chút nào. Ánh mắt hôm nay nhìn không hề lờ đờ, trông rất có linh khí. Như vậy không đúng. Trước đây tôi từng thấy con bé ngốc ở thôn Gà Tử. Nó đúng là đồ ngốc, không nói một lời, ánh mắt chẳng bao giờ dám nhìn thẳng vào ai. Trước đây tôi bị Trần Đại Ngưu đánh đến ngốc, bây giờ tôi hết ngốc rồi. Đồng chí Công An, tôi muốn tố cáo vợ chồng Trần Đại Ngưu mưu đồ hại người đoạt của. Tố cáo bọn họ tráo đổi con cái,
còn báo cáo họ tuyên truyền mê tín dị đoan. Con bé ngốc ở thôn Gà Tử đã ngốc suốt 15 năm. Vậy mà hôm nay không những hết ngốc, còn chạy đến tận đồn công an báo án. Đồng chí, công an, tôi muốn tố cáo vợ chồng Trần Đại Ngưu mưu đồ hại người đoạt quả. Tố cáo bọn họ tráo đổi con cái, còn báo cáo họ tuyên truyền mê tín dị đoan. Vài phút sau, Kiều Hân Y đã ngồi trong đồn công an. Xung quanh có rất nhiều người vây xem. Tôi nói về chuyện vợ chồng Trần Đại Ngưu hại người đoạt của trước. Chuyện là tối hôm kia, sau khi tôi uống vài ngụm nước thì người bỗng thấy rất lờ đờ. Trên người không còn chút sức lực nào. Lúc đó tôi còn tưởng mình bị bệnh, nên không suy nghĩ gì nhiều. Nhưng nửa đêm vợ chồng Trần Đại Ngưu lại lèn vào phòng của tôi, cầm cây gậy to bằng bắp tay, nhắm thẳng vào đầu tôi mà tác động. Kiều Hân Y vừa nói vừa vén tóc trên đỉnh đầu ra, để lộ vết thương trên đầu. Trần Đại Xuyên và mấy người khác ghé sát vào xem đều giật mình. Bọn họ nhận của nhà họ Trang 500 tệ để xử lý tôi, làm minh hôn cho đứa con trai đã mất của nhà đó. Sáng nay tôi tỉnh lại thì đã thấy mình nằm trong quan tài. Trong căn phòng tôi ở chắc chắn vẫn còn xi dâu. Đúng rồi, cái ống tre tôi để ở đầu giường vẫn còn phần nước tối đó tôi chưa uống hết. Nếu bọn họ vẫn chưa đổ đi thì số nước đó cũng có thể mang đi xét nghiệm. Bên trong chắc chắn có thuốc ngủ hoặc loại thuốc tương tự. Có những thứ này, hai vợ chồng Trần Đại Ngưu khó mà thoát tội hại người đoạt quả. Nếu những gì cô nói là thật thì đúng là vậy. Còn chuyện tráo đổi con cái là thế nào? Phó Thanh Sơn lo lắng vì xung quanh quá đông người, sợ mỗi người một câu làm mất thời gian, nên anh mới lên tiếng. Vết thương của cô phải đến bệnh viện xử lý ngay. Vết thương trên đầu không thể chậm trễ được. Cả ngày hôm qua cô không tỉnh, có lẽ là do tạm thời bị sốc. Trần Đại Xuyên và mấy người nghe vậy liền gật đầu lia lịa. Đúng là phải đến bệnh viện kiểm tra cho kỹ. Người này tâm địa cũng tốt ghê. Năm tôi 4 tuổi bị vợ chồng Trần Đại Ngưu tác động vào đầu. Bọn họ nói chuyện liền không còn né tránh tôi nữa. Tôi đã tận tai nghe thấy bọn họ nói hối hận vì đã bế tôi về. Đáng lẽ năm đó nên chào đứa con gái nhà giường số 2 về. Nhà họ Trần năm đó sinh con ở bệnh viện nhân dân tỉnh. Nhà họ Trần nằm ở giường số 1. Đêm đó những người cùng sinh con trong một phòng. Còn có 2 nhà nữa. Người đàn ông ở giường số 2 hình như là quân nhân. Mẹ của đứa bé là giáo viên. Hai vợ chồng giường số 3 đều là công nhân viên, nhưng cũng chỉ là công nhân bình thường trong phân xưởng. Năm đó vợ chồng Trần Đại Ngưu đã tráo con gái của chính mình cho giường số 2. Sau đó thấy tôi vừa sinh ra đã trắng trẻo xinh xắn, nghĩ là nuôi lớn rồi sẽ đổi được nhiều xính lễ hơn. Thế nên mới trao đứa bé ở giường số 2 sang chỗ bố mẹ ruột của tôi, rồi bế tôi đi về thôn Gà Tử. Những chuyện này tôi đã nghe qua vô số lần rồi. Các ông cứ bắt vợ chồng Trần Đại Ngưu về thẩm vấn, chắc chắn sẽ tra ra được thôi. Mọi người kinh hãi đến mức nhất thời không nói nên lời. Nếu những chuyện này đều là thật, vợ chồng Trần Đại Ngưu đúng là quá đáng hận. Kiều Hân Y nói những lời này đều là chuyện trong ký ức của nguyên chủ. Nguyên chủ năm 4 tuổi bị tác động một trận nên trở thành đứa ngốc trong mắt người khác. Thật ra nguyên chủ không phải ngốc mà là bị tự kỷ. Cả làng đều tưởng cô ấy bị ngốc, nên mọi người nói chuyện chẳng bao giờ kiêng dè. Lâu dần, trong đầu cô ấy chứa đầy chuyện hóng hớt của cả làng, và cả những bí mật mà vợ chồng Trần Đại Ngưu tưởng là giấu rất kỹ. Đi thôi, vất vả cho cô rồi. Không vất vả, là mệnh khổ. Kiều Hân Y nói xong mới nhớ ra đây là câu cửa miệng của mình trước khi xuyên không. Sắc mặt mấy anh công an bỗng khựng lại. Mọi người càng thêm đồng tình với cô gái trước mặt. Trần Đại Xuyên, anh và bạn anh đưa cô gái này đi trước đi. Đi bệnh viện kiểm tra đi. Vết thương trên đầu không thể chậm trễ được. Chúng tôi sẽ dẫn người đến thôn Ga Tử để đưa tất cả những kẻ liên quan về. Con bé khó khăn là mới hết ngốc, cái đầu này lại bị đập ra nông nỗi này. Chỉ sợ thông minh được một lúc rồi lại ngốc trở lại thôi. Tôi đưa cô ấy đi bệnh viện, các anh đang thiếu nhân lực mà. Phó Thanh Sơn là quân nhân lại quen biết Trần Đại Xuyên, giao người cho anh ấy. Ông công an cũng thấy yên tâm, bèn gật đầu đồng ý với đề nghị này của anh. Thế là mấy người chia nhau ra hành động. Nhóm công an đi về phía thôn Ga Tử. Phó Thanh Sơn đạp xe chở cô đến bệnh viện. Sau khi đến bệnh viện, Phó Thanh Sơn bị sai bảo làm việc không ngơi tay. Lúc thì đi nộp tiền, lúc thì đi đăng ký. 2 tiếng sau, Trần Đại Xuyên xách theo 2 hộp hoa của đóng hộp đi vào. Nhà họ Trang đã bỏ ra 500 tệ để mua mạng của cô gái để làm minh hôn. Ai ngờ cô gái tỉnh lại liền quay xe tống tiền bọn họ 5.000 tệ. Cảm thấy thế nào rồi? Cảm thấy rất mát mẻ. Anh An, có tiến triển gì chưa? Có chứ, tôi qua đây là để nói với cô chuyện này. Sau khi chúng tôi đưa người về, lúc đầu vợ chồng Trần Đại Ngưu vẫn không thừa nhận việc tráo đổi đứa trẻ. Sau đó dùng một chút biện pháp nghiệp vụ, 2 người bọn họ mới khai nhận. Đúng như cô nói, vợ chồng Trần Đại Ngưu năm đó khi sinh con ở tỉnh đã thừa cơ tráo đổi con của mấy nhà. Cô cứ yên tâm,
Chúng tôi đang liên hệ với công an tỉnh để tìm lại cha mẹ ruột cho cô. Cô là con của gia đình vợ chồng công nhân viên, lại có hồ sơ bệnh viện, chắc là sẽ sớm có tin tức thôi. Vậy còn vợ chồng Trần Đại Ngưu, tội cố ý tác động vật lý và mua bán thi thể, cộng thêm mê tín dị đoan, những thứ đó tính sao? Cô biết cũng nhiều thật đấy. Ngay cả tội mua bán thi thể mà cô cũng biết. Hi hi, tôi thông minh bẩm sinh mà. Những thứ đó bọn chúng cũng nhận rồi. Chúng thừa nhận đã đánh thuốc cô, dùng cuốc đập cô. Người nhà họ Trang tham gia chôn cô, đã thông qua người trung gian liên lạc với Trần Đại Ngưu, nhưng phía nhà họ Trang vẫn rất ngoan cố, không chịu phối hợp điều tra. Nhưng chúng tôi đã tra hỏi được từ chỗ Trần Đại Ngưu. Phía nam là chủ nhiệm hợp tác xã Cung Tiêu, phía nữ là nhân viên nhà máy thực phẩm. Kiều Hân Y gật đầu không hỏi gì thêm. Chiều hôm sau, Trần Đại Xuyên dẫn theo một người đàn ông lạ mặt đi vào. Hân Y, đây là Trang Xuân Sinh, là ông nội của phía nhà trai, đặc biệt từ thành phố xuống đây. Nói là muốn thay mặt nhà họ Trang xin lỗi cô. Đồng chí Hân Y, về chuyện ngày hôm nay, tôi thay mặt nhà họ Trang xin lỗi cô. Đối với những gì cô trải qua, tôi cũng rất cảm thông. Cũng tại con trai và con dâu tôi lo lắng đến lù lẫn nên mới bị vợ chồng Trần Đại Ngưu lừa. Họ không thể ngờ rằng lại có người độc ác như vậy. Lại có thể vì kiếm 500 đồng mà ra tay tàn độc với con gái mình nuôi nấng. Kiều Hân Y vừa nghe thấy những lời này, liền biết rõ mục đích của Trang Xuân Sinh là gì. Nghe ông bốc phét, thấy tôi tỉnh lại, con trai và con dâu ông cũng không ngăn người nhà họ Trần lại, cũng chẳng ngăn người nhà họ Trần đến bắt tôi. Cơ thể tôi lúc đó vẫn còn hơi ấm. Con trai con dâu ông dám bảo là sau khi nhìn thấy tôi mà không đoán ra được là tôi mới đăng xuất sao? Hơn nữa tôi còn chưa đăng xuất, đúng chứ? Con trai con dâu ông đều là người lớn cả rồi, đến mức người đã khuất và người sống cũng không phân biệt được sao? Họ là đang muốn chôn sống tôi đấy. Vợ chồng Trần Đại Ngưu lòng lang dạ thú, nhưng người nhà họ Trang các ông cũng chẳng phải hạng lương thiện gì. Trong vụ án xử lý tôi này, vợ chồng Trần Đại Ngưu là chủ mưu, thì con trai con dâu ông cũng không thoát khỏi cái danh đồng phạm. Cho nên nếu ông định nói con trai con dâu ông cũng xui xẻo bị người ta lừa gạt, thì tốt nhất nên im lặng. Tôi đang bị thương nặng, đừng để tôi phải lãng phí sức lực mắng ông. Trang Xuân Sinh dù sao cũng là một cán bộ, thường ngày đã quá quen với những kẻ cố ý nịnh bợ mình. Đây là lần đầu tiên bị người ta mỉa mai và oán trách trực diện như vậy. Tôi mang theo Thành ý đến để giải quyết chuyện này. Con trai và con dâu tôi đúng là có lỗi. Thế này đi, chúng tôi có thể bồi thường cho cô. Cô cứ đưa ra một con số, viết tờ đơn bãi nại rồi chuyện này coi như xong. Được thôi, đưa tôi 3.000 tệ, tôi sẽ viết đơn bãi nại cho các người. Bao nhiêu? 3.000? Ông thật là sư tử ngoạm, không xem lại bản thân mình có xứng không à? Trong mắt ông tôi không xứng, vậy thì ai xứng? Chẳng lẽ ông cảm thấy nhân dân có phân chia giai cấp sao? Hay là người dân có chia sang hèn? Tôi rẻ rúng, tôi không xứng. Nhà các người cao quý như vậy thì xứng với Kiều Hân Y. Hai câu hỏi ngược này khiến Trang Xuân Sinh dù đang giận dữ cũng không dám trả lời. Con nhỏ ngốc kia, tục ngữ có câu làm người hãy trở lại một đường. Trang Xuân Sinh tôi ở thành phố Anh này cũng là người có tiếng nói. Cô chẳng qua chỉ là một kẻ chưa từng đi học, một người trẻ tuổi chưa từng ra khỏi làng. Nếu như cô, nếu như tôi không chấp nhận mấy đồng bạc lẻ của nhà họ Trang các ông để cho qua chuyện, thì các người sẽ khiến tôi sau này sống không bằng chết sao? Ông muốn nói ông ở thành phố Anh này có thể một tay che trời, đắc tội với ông thì cả đời này của tôi sẽ không yên ổn, đúng không? Trang Xuân Sinh, cho dù ông là người hô mưa gọi gió ở thành phố Anh, thì ông có che được bầu trời thành phố không? Ông có che được bầu trời tỉnh lỵ không? Hay là ông có thể che được bầu trời của cả đất nước này? Đúng là tôi chưa từng đi học, tôi là kẻ mù chữ, nhưng tôi có miệng. Tôi sẽ hỏi đường ra ga tàu hỏa đi thế nào, sẽ hỏi đường đến tòa soạn báo đi thế nào, cũng sẽ hỏi đường đi minh oan cho bản thân mình, hỏi đường để xé toạc bầu trời mà Trang Xuân Sinh ông đang che phủ. Ánh mắt Kiều Hân Y tràn đầy sự mỉa mai. Trang Xuân Sinh nhất thời bị chặn họng đến mức không nói nên lời. Trần Đại Xuyên đứng bên cạnh chứng kiến mà không dám thở mạnh. Được, 3.000 tệ. 3.000 tệ đó là cái giá trước khi ông nói câu nói đó chính là cái giá trước đó. Giá hiện tại là 5.000 tệ. 2.000 tệ đó là tiền ông mua chuộc tôi để không đến đơn vị ông và đơn vị cấp trên để tố cáo ông. 3.000 tệ là tiền bồi thường mà con trai và con dâu ông phải trả. Trang Xuân Sinh, ở đây tôi có công an làm chứng đấy. Những lời ông vừa nói, bao gồm cả những lời ông đe dọa tôi, nếu tôi thật sự đi tố cáo liệu ông có chịu nổi việc bị điều tra không? Trên trán Trang Xuân Sinh mồ hôi lạnh chảy ròng ròng, sắc mặt tái mét. Không được, 5.000 thì 5.000. Sáng mai tôi sẽ mang qua cho cô. Trang Xuân Sinh vừa rời đi, Kiều Hân Y vừa ngẩng đầu liền thấy Phó Thanh Sơn đi mua cơm đã quay lại từ lúc nào. Anh đứng ngay cửa phòng bệnh nhìn cô.
Cũng không rõ đã đứng đó bao lâu rồi. Trần Đại Xuyên vì đơn vị phải tăng ca, liền chào hai người một tiếng rồi rời đi. Cô dường như hiểu biết nhiều hơn người thường. Tôi thông minh mà. Trong chuồng bò ở trong thôn, từng có một vị giáo sư già tên Lưu Quá Dương. Ông ấy bảo tôi không phải kẻ ngốc, chỉ là sau chấn thương đã hình thành ý thức tự bảo vệ. Nói đầu óc tôi vốn dĩ rất thông minh, học cái gì cũng nhanh. Ông ấy thích dạy bảo người khác, thích nhất là dạy kiến thức cho tôi. Tiếc là ông ấy bạc mệnh. 2 năm trước lúc làm việc trên núi đã ngã hẹo rồi. Trong ký ức của nguyên chủ về chuồng bò của thực có một người như vậy, nhưng không phải vị giáo sư hay dạy bảo, mà là một ông lão coi nguyên chủ như không khí. Đúng rồi, cảm ơn anh đã mua cơm giúp tôi. Quên mất chưa hỏi, anh nhập ngũ ở đâu vậy? Tôi vừa được điều đến bộ đội trên tỉnh. Bố mẹ ruột của tôi cũng ở trên tỉnh. Vậy sau này chúng ta có thể gặp nhau ở đó rồi. Đợi Trang Xuân Sinh đưa tiền bồi thường cho tôi. Anh có thể giúp tôi cất giữ trước không? Tôi không có hộ khẩu nên không đi gửi được. Đợi khi làm xong hộ khẩu, anh hãy đưa lại tiền cho tôi. Chi phí bệnh viện mấy ngày nay cứ trừ vào trong đó là được. Được. Sáng sớm hôm sau, Trang Xuân Sinh của Nhiên mang 5.000 tệ tới. Đây là 2 nhà chúng tôi đã bán nhà trong đêm, mượn sạch nợ nần của tất cả người thân bạn bè. Còn ứng trước, tiền lương rất lâu của 2 nhà mới gom đủ đấy. Kiều Hân Y nhận lấy rồi đếm lại, xác nhận không sai. Cô lại lấy giấy và bút ra, viết cho Trang Xuân Sinh một tờ biên nhận. Trang Xuân Sinh ngạc nhiên vì sao kẻ ngốc lại biết chữ, nhưng cuối cùng vì quá sót tiền khi mất đi 5.000 tệ, nên ông ta không hỏi gì thêm, cầm lấy tờ giấy rồi hầm hầm rời đi. Chiều hôm đó Trần Đại Xuyên mang đến tin mới. Công an tỉnh đã liên lạc được với bố mẹ ruột cô rồi. Gia đình còn lại cũng đã tìm thấy rồi. Ngày mai sẽ đưa cô lên thành phố. Ngày hôm sau, Kiều Hân Y đã lên tàu hỏa đi lên thành phố. Bố ruột cô tên là Kiều Lai Vượng, mẹ tên là Trần Ngọc Băng, cô là con cả trong nhà. Có một cậu em trai 13 tuổi tên Kiều Vân Bách. Vốn dĩ còn một cậu em trai nữa tên Kiều Vân Tùng. Hồi nhỏ đã bị mất tích, nếu còn sống. Đến năm này chắc cũng 17 tuổi rồi, nhưng đã không còn nữa. Ông bà nội tôi còn sống không? Bố mẹ tôi có anh chị em gì không? Tính tình họ thế nào? Ông nội cô mất nhiều năm rồi, bà nội Trần Cúc vẫn còn sống. Năm nay bà ấy 59 tuổi, sống cùng bố mẹ cô. Bố cô là con thứ hai. Có một bác cả, một cô và một chú út. Họ sống trong căn hộ 2 phòng ngủ được nhà máy dệt phân cho. Thanh Sơn đã nhờ người hỏi thăm rồi. Mọi người trong xưởng đều khen mẹ cô chăm chỉ, thương con. Bố cô thì hiếu thảo, biết lo cho gia đình, không hút thuốc, không rượu chè, là một người thành thật. Kiều Hân Y nghe thấy tên của Phó Thanh Sơn, theo bản năng nhìn anh một cái, nhưng anh lại nhìn ra ngoài cửa sổ, không đáp lại. Nhà họ Kiều là người bản địa à? Đều là người gốc thành phố này cả. Có điều mẹ cô đã cắt đứt liên lạc với nhà ngoại rồi. Nguyên nhân cụ thể thì chưa hỏi thăm được. Xem ra cuộc sống ở nhà bố mẹ ruột của tôi cũng rắc rối lắm đây. 6 tiếng sau, 4 người cuối cùng cũng đến thành phố. Một đồng chí công an lái xe đưa 4 người đến cục công an. Nhân lúc xe dừng, Kiều Hân Y tiến lại gần Phó Thanh Sơn, nhờ anh giúp một chuyện. Dù là ở chung phòng với bà nội hay ở chung phòng với em trai, hoặc là ngủ ở phòng khách, tôi đều không chấp nhận được. Thế nên có thể nhờ anh thuê giúp tôi một căn phòng. Không cần quá lớn, phòng đơn là được rồi. Thuê nhà sao? Thật khéo, nhà tôi cũng đang có một phòng trống muốn cho thuê. Nếu cô không chê thì qua nhà tôi xem thử. Nhà tôi có 3 người, mẹ tôi và cô em gái năm nay lên lớp 11. Căn phòng trống đó trước đây cho người thân thuê, nhưng mà 2 tháng trước người đó kết hôn nên đã dọn đi rồi. Nếu cô muốn thuê thì cứ như người thân nhà tôi vậy. Mỗi tháng trả 5 đồng tiền thuê là đủ rồi. Ở một nơi như tỉnh thành thế này, mỗi tháng một căn phòng giá 5 đồng, quả thực là rất hời. Lý Quân ở riêng một sân, không phải kiểu nhà chung đụng nhiều người. Người nhà anh ấy cũng rất tốt. Xong việc tôi sẽ đưa cô đi xem, không hợp thì lại tìm chỗ khác. Vâng, cảm ơn mọi người. Để tôi giới thiệu cho mọi người. Đây là Trần Ngọc Băng. Đây là con cái nuôi nhà họ, tên là Kiều Bách Hợp. Trần Ngọc Băng mới là mẹ ruột của cô. Đây là Hà Doanh trưởng. Còn đây là vợ anh ấy, Chu Vân. Đây là con cái nuôi nhà họ, tên là Hà Nhu. Sau khi đại đội trưởng giới thiệu xong, Hà Nhu mới sốt sắng hỏi, chỉ có mình chị đến thôi sao? Người nhà họ Trần của tôi không ai đến à? Vợ chồng Trần Đại Ngưu là tội phạm, đến đây để làm gì chứ? Dù sao họ cũng nuôi chị một thời gian. Chị nói lời như vậy chẳng phải quá độc địa sao? Kiều Hân Y sắc lẹm nhìn về phía Hà Nhu. Con gái tôi có nói sai đâu. Tại sao cô lại dùng ánh mắt đó nhìn nó? Chu Vân trừng mắt nhìn lại Kiều Hân Y.
Cô ta sai quá rồi ấy chứ. Con gái tôi không phải vừa sinh ra đã bị cha mẹ bỏ rơi, cũng không phải được nhà Trần Đại Ngưu tốt bụng nhặt về. Con gái tôi có mẹ. Nhà họ Kiều tôi nuôi nổi con cái mình. Nhà họ Kiều không cần người khác nuôi hộ. Đúng là đạo lý này. Nhà họ Trần đối với nhà họ Kiều chỉ có tội chứ không có ơn. Nhà họ Trần trước là đánh một cô gái ngoan hiền thành kẻ ngốc, sao lại vì mấy trăm đồng mà xử lý người ta? Nghĩ ở đâu ra? Thôi không nói chuyện nhà họ Trần nữa. Hôm nay chủ yếu là để người lớn hai nhà bàn bạc, xem nên sắp xếp các con như thế nào. Còn cả con gái nhà họ Kiều nữa, hôm nay cũng phải giải quyết xong hộ khẩu. Đại đội trưởng vừa dứt lời, Hà Nhu đã bật khóc. Bố, mẹ, con rất muốn tiếp tục làm con gái của hai người. Tiếc là duyên phận quá ngắn ngủi. Hai người hãy đón con gái ruột về đi. Đừng lo cho con nữa. Chu Vân lập tức xót xa không kịp nghĩ ngợi nhiều, vội vàng đuổi theo ra ngoài. Các đồng chí cũng thấy rồi đó. Tuy nó không phải con ruột của vợ chồng tôi, nhưng dù sao cũng đã nuôi nấng 19 năm rồi. Tình cảm không thể nói bỏ là bỏ ngay được. Xin hãy cho gia đình tôi một chút thời gian. Sau khi về chúng tôi sẽ khuyên bảo Nhu Nhu thật tốt. Đợi thêm một thời gian nữa. Đến lúc đó tôi và nhà tôi sẽ đến khu tập thể, nhà máy để trực tiếp đón con về. Bách Hợp, bố biết con là đứa trẻ ngoan, con đừng vội. Cứ tạm ở lại nhà bố mẹ nuôi thêm vài ngày. Dù sao họ cũng có công nuôi dưỡng con. Con hãy ở lại bầu bạn với họ thêm mấy ngày đi. Nói xong ông ấy cũng vội vã đuổi theo. Chuyến đi này không chỉ là đuổi theo đứa con nuôi 19 năm, mà còn là đuổi theo tiền đồ của con bé. Hà Nhu vừa thi đại học xong đã có đối tượng, ra thể đối phương cực kỳ tốt, biết đâu có thể giải quyết được tình thế cấp bách. Ba người nhà họ Hà lần lượt rời đi. Kiều Bách Hợp vốn dĩ sắc mặt đã xanh xao giờ càng thêm nhợt nhạt. Bách Hợp, con đừng sợ, theo mẹ về nhà. Cho dù họ không cần con, thì nhà họ Kiều vẫn luôn là nhà của con. Con cũng đừng trách mẹ, đợi về nhà rồi mẹ nhất định sẽ cố gắng bù đắp những gì nợ con trong 19 năm qua. Bách Hợp tính tình hiền lành dễ gần. Con là chị, cũng biết cách chăm sóc người khác. Con hãy thử sống chung với em xem sao. Nếu thật sự không hợp thì cứ nói với mẹ. Mẹ sẽ lại tìm cách khác. Kiều Hân Y quan sát nãy giờ mới nhận ra Kiều Bách Hợp không nói lời nào đúng là quá hiền. Nếu cô là Kiều Bách Hợp mà bố mẹ ruột dám bỏ mặc mình ở đây để chạy đi, cô nhất định sẽ quậy cho không ai được yên ổn. Vì nhà họ Kiều chỉ có mình chị đến. Chị hãy nghĩ xem nên đặt cho con gái mình tên là gì. Các em trai trong nhà đều lấy tên cây, Bách Hợp lại mang tên hoa. Hay là con cũng dùng tên Hoa đi, con muốn tên là Kiều Hân Y. Cái tên này hay đấy. Hân Y rực rỡ mà không lẳng lơ. Đóa hoa mang phong thái đa dạng, cũng đại diện cho sự vươn lên mạnh mẽ, kiêu ngạo mà dè dặt. Đúng rồi, năm nay con đã đủ tuổi trưởng thành rồi. Có thể tách riêng một số hộ khẩu không? Cứ để hộ khẩu của con vào hộ khẩu tập thể là được. Sắc mặt Trần Ngọc Băng hơi biến sắc. Con đang trách mẹ không bảo vệ được con, nên con không muốn về nhà với mẹ sao? Việc tách hộ khẩu không liên quan đến chuyện con có về nhà hay không. Nhà thì con vẫn về, nhưng con muốn hộ khẩu của mình phải độc lập. Con đã quen sống độc lập một mình rồi. Nửa tiếng sau, Kiều Hân Y vẫn nhận được giấy chứng nhận hộ khẩu của mình. Những ngày qua đa tạ các đồng chí công an đã chiếu cố. Sau này có dịp mọi người lên thành phố, hãy liên lạc với tôi nhất định sẽ tiếp đãi mọi người tử tế. Nếu tôi có dịp quay lại huyện nhỏ này, cũng nhất định sẽ đến thăm các anh. Tiện hai người họ đi xong, Trần Ngọc Băng mỗi tay dắt một cô con gái đi đợi xe buýt. Việc quan trọng thế này, sao chỉ có mình mẹ đến vậy? Cha ruột con đâu? Ông ấy không còn nữa sao? Trần Ngọc Băng và Kiều Bách Hợp đều sững người. Chẳng lẽ con là trẻ mồ côi cha? Năm đó sinh con bậc bề trên đều không có mặt, nên mới để mẹ ở bệnh viện một mình à? Lúc sinh con, bà nội con bảo cha con hôm sau phải đi làm. Đêm không ngủ thì hôm sau chẳng có tinh thần làm việc. Hôm nay bà nội con cũng bảo, nói cha con phải lo cho gia đình, không thể tự dưng xin nghỉ để bị trừ lương. Cha con đúng là hiếu thảo, bà nội nói gì cũng nghe. Ông ấy hiếu thảo như vậy, kết hôn sinh con làm gì? Sao không ở nhà túc trực bên bà nội đi? Suốt 24 giờ luôn cho tiện. Cha con đúng là hiếu thảo. Từ lúc mẹ gả cho ông ấy, tiền lương mỗi tháng của ông ấy đều đưa hết cho bà nội con quản rồi. Bao nhiêu năm qua, bà nội con chưa từng bỏ ra một xu nào. Những năm qua toàn dựa vào một mình Trần Ngọc Băng tăng ca, làm thêm việc vặt để nuôi cả nhà. Trong mắt người ngoài Kiều Lai Vượng tốt đủ đường, nhưng chỉ có bà ấy mới biết ngày tháng khổ cực thế nào. Chẳng phải chỉ là đón một người thôi sao? Cả nhà chờ cô về nấu cơm suốt nửa ngày chờ rồi đấy.
Hay là định đợi cái thằng già này hầu hạ cô hả? Đầu con bé bị thương nên con đưa nó đi bệnh viện một chuyến. Không sao đâu. Ăn muộn một chút cũng được. Nếu ông đói thì trong tủ có bánh quy, ăn lót dạ trước đi. Sao đầu lại quấn băng thế kia? Honey, con cứ ngồi nghỉ đi, mẹ đi nấu cơm. Vân Bách, đây là chị cả con, tên Kiều Hân Y. Đầu chị bị thương, con với Bách học chăm sóc chị cho tốt nhé. Dạ, con biết rồi ạ. Nói xong Trần Ngọc Băng liền đi vào bếp. Lục lọi trong tủ một hồi lâu vẫn không thấy thịt đâu. Kiều Lai Vượng, thịt tôi bảo ông mua sáng nay đâu? Sao trong tủ không thấy? Mẹ không cho mua. Chỉ là đón đứa con cái về thôi, mua thịt làm gì? Bà có biết chi tiêu không đấy? Trần Ngọc Băng muốn phản bác, nhưng nghĩ lại hôm nay là ngày đầu tiên con cái về nhà. Bà cũng không muốn cãi nhau. Trong lòng thầm tính tối nay sẽ đưa mấy đứa trẻ đi tiệm cơm nhà nước ăn món gì ngon một chút. Đúng rồi, chẳng phải báo hôm nay đón con ai nấy về sao? Kiều Bách học sao vẫn còn ở nhà mình. Bố mẹ ruột không cần nó nữa à? Nhà mình còn phải nuôi không nó chắc. Nhà họ Hà nói chờ dọn dẹp nhà cửa xong, vài ngày nữa mới đón cháu về ạ. Nhà họ Hà đưa tiền chưa? Hay là mẹ mày giấu tiền đi rồi? Kiều Bách học vội vàng giải thích. Kiều Hân Y lười nghe nên đi thẳng ra ngoài. Tầm này mọi người trong khu tập thể đều đang nấu cơm ngoài sân. Cháu là đứa con gái nhà họ Kiều mới đón về hả? Tên gì thế? Thưa thím, cháu tên Kiều Hân Y ạ. Thím đang kho thịt à? Thơm quá. Thịt có vị như thế nào vậy thím? Cháu hỏi lạ thế, thịt thì vị thịt chứ vị gì? Thơm lắm, nói cứ như thế cháu chưa được ăn bao giờ ấy. Cháu chưa ăn thật ạ, nhà nhặt cháu về bảo con gái mạnh mỏng. Không xứng được ăn thịt, đến nước thịt cháu còn chưa được nếm qua. Nhưng mẹ cháu hôm nay đi đón cháu, có bảo bố mua thịt cho cháu ăn. Nhưng bố cháu không mua, bà nội ruột cũng bảo con gái không xứng được ăn thịt. Thím ơi, có phải cháu tham lam quá không à? Nói bậy nào. Xã hội mới nam nữ bình đẳng, không có chuyện con gái không được ăn thịt đâu. Bà nội cháu là trọng nam khinh nữ, tàn dư của xã hội cũ. Lát nữa thịt chín thì nếm thử một chút nhé. Thịt kho tàu thím làm ngon lắm đúng không? Cháu không lấy được đâu ạ. Thím cũng đừng trách bố và bà nội cháu. Họ chỉ là tiết kiệm thôi, mẹ cháu nói. Tiền lương của bố cháu đều đưa hết cho bà nội cháu. Suốt 20 năm qua, mẹ cháu chưa từng tiêu một xu nào của bố. Cả nhà đều dựa vào tiền lương của mẹ để trang trải. Mẹ cháu giỏi thật đấy. Chỉ là vất vả quá thôi. Bà nội cháu giữ tiền cũng giỏi thật. Chỉ là quản quá chặt, năm đó chị Bách Hợp đi học, mẹ cháu không đủ tiền. Bố và bà nội lại không chịu đưa tiền, nên chị Bách Hợp mới phải nghỉ học 1 năm. Nếu không thì năm ngoài đã thi đại học được rồi. Lúc này, bà Trần Cúc đang ngồi trong nhà họ Kiều mặt xanh mét. Kiều Hân Y tung một loạt chiêu thức đỉnh cao, nói hết những gì cần nói. Cả những gì không nên nói cũng nói luôn. Vừa vào nhà, một ly nước dội thẳng vào người cô. Bà nội, bà đổ nước thì phải nhìn chứ. Trên đầu cháu còn vết thương này, lỡ dội trúng người cháu. Vết thương bị nhiễm trùng, phải đi bệnh viện lại tốn tiền của mẹ cháu mất. Bà Trần Cúc à, bà không vui thì nhằm vào đứa trẻ vừa mới về nhà hôm nay mà chút giận là sao chứ? Giận đứa nhỏ vô tình tiết lộ chuyện xấu của bà, nên bà thấy mất mặt à? Đã thế thì đừng làm suốt 20 năm rồi. Giờ lại sợ người ta nói, cả ông nữa. Uổng công hàng xóm láng giềng, cứ tưởng ông là người hiền lành đức độ. Không ngờ đường đường là đàn ông mà lại bám váy vợ. Trương Hoa, chuyện nhà tôi cô đừng có mà nói bậy. Mẹ tôi là người đi trước, bà sợ vợ tôi tiêu xài hoang phí, nên mới giữ hộ tôi thôi. Kiều Vân Bách đứng một bên lặng lẽ, lấy trong túi ra một cuốn sổ nhỏ. 5 năm trước, bác cả và bác gái đến nhà tìm bà nội mượn tiền. Mượn mất 500 tệ, nói là để lo việc làm cho anh họ. 2 ngày sau, chú Út và thím Út cũng đến, nói là đi làm bất tiện nên muốn mua xe đạp. Mượn mất 400 tệ. Cô cũng đến tìm bà nội mượn 300 tệ, nói là để lo lót cho anh họ được vào biên chế. Chẳng lẽ mẹ thật sự đem tiền của nhà mình cho họ sao? Mùa hè năm ngoái, bác cả và chú Út lại tìm bà nội vay thêm 200 tệ nữa, nói là trời nóng quá nên muốn sắm thêm quạt điện. Nhà mình đến cái xe đạp còn không có. Nhà họ mỗi nhà ít nhất cũng có 2 chiếc. Chẳng lẽ nhà mình mùa hè thì không nóng sao? Nhưng nhà mình đến một cái quạt cũng chẳng thấy đâu. Sáng nay bà nội mới nói với bố, nói chị cả chỉ là đồ con gái lỗ vốn, không đáng để tốn tiền mua thịt về ăn. Bà nội lấy sạch tiền và phiếu thịt mẹ đưa cho bố rồi. Đợi lúc bố đi làm,
Bà nội lập tức ra ngoài ngay, đến tiệm thịt dùng tiền của mẹ và phiếu thịt mua một cân thịt ba chỉ mang cho chú Út. Thằng danh con này, mày dám nói bậy bạ gì đó? Sao mẹ lại mắng con trẻ như thế? Mẹ nói thật cho con biết, tiền lương của con còn lại bao nhiêu? Tao không phải mẹ mày à? Không phải người sinh ra nuôi nấng mày sao? Tao tiêu của mày tí tiền thì đã làm sao? Giờ lại còn dám quát tháo với tao à? Sau này dưỡng già tao còn trông cậy gì được vào mày nữa? Xem ra số tiền này tiêu cũng gần hết rồi. Chắc chỉ còn lại vài chục tệ thôi. Thằng nhóc kia, mày im miệng cho tao. Trước khi con nhỏ này chưa về, cả nhà mình sống hòa thuận êm ấm biết bao. Mày vừa về đã quấy rầy cho nhà cửa không yên. Mày đúng là đồ sao chổi. Đừng có nói kiểu bà sinh ra nuôi nấng ông ấy. Làm như bà không sinh ra ba anh em Kiều Hữu Căn, cũng chưa từng nuôi họ vậy. Ai chẳng là do bà nuôi lớn. Thế mà bà chỉ có đại ân với mỗi Kiều Lai Vượng, còn với mấy đứa con khác thì không có chắc. Trông cậy Kiều Lai Vượng dưỡng già thì chắc chắn là không được rồi. Chút tiền lương đó của ông ấy, bà đều đem đi nuôi mấy đứa con khác hết rồi. Lấy đâu ra tiền nuôi bà? Suốt 20 năm qua, bà toàn dựa vào con dâu nuôi nấng đấy thôi. Có mấy bà già đúng là đồ vô ơn mà. Con dâu cung phụng cơm ngon áo đẹp cho, mà suốt ngày ở ngoài bôi nhọ danh tiếng con dâu. Thôi đừng cãi nhau nữa. Mẹ nói cho con biết đi, tiền lương 20 năm qua của con còn lại bao nhiêu? Trần Cúc giật mình kinh hãi. Sự chột dạ khiến bà ta ấp ua mấy giây liền, không biết phải trả lời ra sao. Sổ tiết kiệm của bà nội giấu trong gối của bà ấy. Tuần trước em đã lén xem rồi. Trong sổ vẫn còn 79 đồng 6 hào 3 xu. Bà nội còn để trong túi áo bông mùa đông 42 đồng nữa. Trong ngăn kéo còn hơn 4 đồng tiền lẻ. Lương của bố chỉ còn bấy nhiêu đây thôi. Đồ thỏ con nhà mày. Mày dám lén lục lọi đồ của tao à? Xem tao có xử lý mày không? Kiều Lai Vượng dường như không nghe thấy những lời mắng chửi đó. Trong lòng chỉ nhớ đến tiền lương của mình, lôi kéo bà mẹ ruột đi thẳng ra ngoài. Mẹ dẫn con đi tìm bác cả đi. Bảo họ trả lại tiền lương cho con. Mẹ, sao mẹ không ly hôn với bố? Mẹ từng nghĩ tới, nhưng phụ nữ ly hôn mang theo con cái vất vả lắm. Trước đây ở khu mình có cô Trương ly hôn, con cái toàn bị người ta bắt nạt. Phải chuyển nhà bao nhiêu lần, mẹ sợ các con cũng như vậy. Với lại anh Vân Tùng của con vẫn chưa tìm thấy. Địa chỉ mẹ để lại là ở nhà họ Kiều. Mẹ sợ ly hôn rồi anh ấy quay về không tìm thấy mẹ. Đợi em lớn lên kiếm tiền, em chỉ nuôi mẹ thôi, không nuôi bố cũng chẳng nuôi bà nội. Ráng chịu thêm vài năm nữa, sau khi chị tốt nghiệp đại học sẽ đi làm kiếm tiền. Lúc đó đến lượt chị nuôi cả nhà. Hai đứa đúng là cùng lớn lên có khác, đều là chúa mít ướt. Chị cả, đợi em lớn lên em cũng sẽ nuôi chị. Bà nội nói chị chưa từng được đi học, sau này đến việc làm cũng không tìm được, cũng chẳng gả được vào nhà tử tế. Nhưng chị đừng sợ, sau này em không trốn học nữa, em sẽ học hành tử tế. Nếu không gả được vào nhà tốt thì chị đừng gả, không tìm được việc thì chị đừng làm, em nuôi chị. Em nhất định sẽ giống như chị cả, chăm chỉ học hành để thi đỗ đại học. Trần Ngọc Băng nhìn mấy đứa nhỏ, trong lòng cảm thấy rất vui mừng. Hân Y, sau này em và Vân Bách sẽ cùng nuôi chị. Xin lỗi chị, nếu không phải vì em chiếm mất thân phận của chị cũng đã được đi học, không phải chịu khổ ở dưới quê rồi. Đừng có nói khoác, nuôi tôi tốn tiền lắm đấy, tôi tự nuôi được bản thân mình, không cần các người phải nuôi đâu. Chị cả, chị lớn ngần này rồi mà thật sự chưa từng được ăn thịt sao? Mẹ mơ, vậy chị ăn nhiều một chút đi. Ở nhà mỗi tháng mẹ đều mua thịt 2 lần. Tuy mỗi lần mua không nhiều, nhưng mỗi người cũng được vài gắp. Thịt mỡ quá, bây giờ con vẫn chưa ăn nhiều được. Ăn 2 miếng cho đỡ thèm là được rồi. Nếu mọi người ăn được thì cố ăn cho hết nhé. Đừng mang về nhà làm gì, để hời cho mấy người đó. Mấy người ăn xong liền đi về phía nhà Lý Quân. Nhưng Lý Quân lại không có ở nhà. Mẹ anh ấy là bà Lưu Quế Lan đã nhiệt tình đón tiếp 4 người. Căn phòng này tôi vẫn luôn dọn dẹp rất sạch sẽ. Nếu các cô thuê thì cứ mang đồ đạc qua là có thể dọn vào ở luôn. Nấu cơm thì dùng bếp than ở góc sân là được. Cái giá sắt bên cạnh là đồ cũ để lại, vẫn dùng để đồ được. Chị Lưu, thật sự cảm ơn chị quá, mẹ à. Từ tối nay trở đi, ở nhà mọi người cứ húp cháo loãng hàng ngày thôi. Ăn kèm một bát dưa muối hoặc bắp cải là được rồi. Cứ cái gì rẻ thì mình ăn cái đó. Hễ lúc nào rảnh hoặc là thèm ăn thì cứ qua chỗ con làm bữa thật ngon để tầm bổ. Nói vậy thì bà nội sẽ mắng chết mất. Họ đã ăn trực uống trực mà còn muốn kén chọn sao? Thật sự được à? Vậy sau này chúng ta để hết đồ ngon ở chỗ chị cả nhé. Bà nội toàn lén đem đồ ngon cho em họ thôi. Chỗ sô-cô-la lần trước mẹ phát,
Em và chị Bách Hợp mỗi người chỉ được ăn một miếng. Chỗ còn lại bà đều đem cho Kiều Tế Tô hết rồi. Bà còn hay mắng chị nữa. Mắng khó nghe lắm, chị cứ toàn lén khóc thôi. Mẹ ơi, mẹ mau ly hôn sớm đi cho rảnh. Con lớn rồi, con không thích cái nhà đó nữa. Không thích bà nội, cũng chẳng thích bố lắm đâu. Hesi, bây giờ các con đều lớn rồi, bà nội chắc sẽ không để mẹ đưa các con đi đâu. Với lại bố con mà biết tiền đã mất rồi, có lẽ cũng chẳng đồng ý ly hôn đâu. Chỉ cần mẹ muốn ly hôn là được, còn cách nào chúng ta sẽ tính kỹ lại sau. Lúc 4 người về đến nhà, Kiều Lai Vượng và Trần Cúc đã có mặt ở nhà rồi. Đã bảo mà, con trai tôi tất nhiên là cùng một lòng với tôi. Tiêu của nó tí tiền thì đã sao, có những người ấy à, coi chừng uổng công vô ích đó. Kiều Lai Vượng là do bà đẻ ra, nó nghe lời bà gọi là hiếu thảo, còn Vân Bách là do mẹ con đẻ ra, nghe lời mẹ con đương nhiên cũng là hiếu thảo. Em trai con đúng là một đứa trẻ ngoan biết thương mẹ và chị. Chị cả, em 13 tuổi rồi chứ không phải lên 3 đâu. Tiền lương của ông đã lấy về chưa? Kiều Lai Vượng lắc đầu, hóa ra bà Trần Cúc giữa đường đã thoát khỏi Kiều Lai Vượng rồi nhảy xuống sông. Làm Kiều Lai Vượng sợ thốt tim, bà Trần Cúc được người qua đường kéo từ dưới sông lên, sau đó chỉ vào mũi Kiều Lai Vượng mắng ông bất hiếu, muốn dồn bà mẹ này vào đường cùng. Kiều Lai Vượng cuối cùng không chịu nổi áp lực, vẫn phải xin lỗi bà mẹ Trần Cúc này, sau đó đưa bà ta về nhà. Tối hôm đó bữa tối của nhà họ Kiều là một nồi chảo loãng như nước lã, kèm thêm một bát bắp cải luộc. Tôi đi làm cả ngày về mà ông cho tôi ăn cái này sao? Trong xưởng tôi toàn phải làm việc nặng nhọc. Tiền đi đón con hôm nay tôi cũng phải mượn. Đồng nghiệp, sau này còn phải nuôi thêm một đứa nữa. Tôi chỉ có bấy nhiêu lương thôi. Bắt tôi nuôi thì sau này bữa nào cũng chỉ có cơm nước thế này. Ai trong nhà chê ăn không ngon thì tự đi mà mua thức ăn. Trần Ngọc Băng nói xong, nhìn vẻ mặt của Kiều Lai Vượng, bà bỗng thấy trong lòng vô cùng sảng khoái. Ngày đầu tiên của tháng thứ 2, Kiều Hân Y vừa ngủ dậy đã nghe thấy tiếng hệ thống thông báo. Ting, lương đã về tài khoản 300 tệ. Kiều Hân Y lập tức cười tươi như hoa. Thực ra Kiều Hân Y đến đây còn có một nhiệm vụ, thay đổi vận mệnh của 3 đại phản diện để giúp cô sống sót. Hệ thống sẽ phát lương cho cô vào ngày mồng 1 mỗi tháng. Mỗi tháng 300 tệ, mỗi năm tự động tăng lương thêm 20%. Và một năm nhận lương 13 tháng, lễ Tết còn có thêm phúc lợi. Tiền lương cô có thể chọn rút ra dùng, hoặc mua những vật dụng cần thiết trong cửa hàng hệ thống. Điểm không tốt duy nhất là nếu sau nửa năm đến đây mà vẫn chưa bắt đầu nhiệm vụ, cô sẽ bị hệ thống xóa sổ và đăng xuất thêm lần nữa. Còn về thông tin liên quan đến 3 tên phản diện, hệ thống chỉ cung cấp duy nhất một bản tin trên báo và những bức ảnh đen trắng. Dựa vào mẫu tin, Kiều Hân Y chỉ biết được 2 thông tin. Một là cả 3 phản diện đều là nam, hai là 2 người nhỏ tuổi hơn là anh em sinh đôi. 2 anh em tên là Tiểu Chu và Tiểu Vũ. Tính ra ở đời này, năm nay 2 anh em cũng mới chỉ 5 tuổi. Cả 3 người đều là dân tỉnh lỵ thứ thiệt. Tối nay Lý Quân không tăng ca chứ? Tôi muốn mời mọi người ăn một bữa cơm, cũng là để cảm ơn gia đình anh đã chăm sóc tôi mấy ngày qua. Đồ ăn cứ để tôi lo. Gọi cả mẹ tôi và mọi người sang cùng tụ tập nhé. Đúng rồi. Lát nữa anh giúp tôi gọi điện hỏi Phó Thanh Sơn. Nếu anh ấy rảnh thì tối nay mời qua đây, còn nếu bận, đợi hôm nào anh ấy rảnh, tôi sẽ mời riêng sau. Chắc là không phải tăng ca đâu, nhưng mà Thanh Sơn về quê rồi. Tối nay em là không kịp quay lại. Hôm qua cậu ấy còn đang nhắc tới cô với tôi đấy. Cậu ấy nói cô tuy chưa từng đi học nhưng biết chữ và hiểu biết rộng. Cậu ấy dự định sau khi quay lại sẽ tìm mấy bộ đề thi tốt nghiệp tiểu học cho cô làm thử. Nếu kết quả ổn, cậu ấy sẽ giúp cô lo liệu cái bằng tiểu học. Có bằng cấp tìm việc sẽ dễ dàng hơn nhiều. Kiều Hân Y ngẩn người. Dù mỗi tháng hệ thống đều trả lương cho cô, nhưng cô thực sự cần một nguồn thu nhập công khai trên danh nghĩa. Đợi lần sau gặp đồng chí Phó, tôi nhất định phải cảm ơn anh ấy thật tử tế. Kiều Hân Y còn chưa đi đến trạm xe buýt, Lý Quân đã đuổi kịp tới nơi. Trang Xuân Sinh thông qua công an thành phố Anh đã liên lạc tới chỗ chúng tôi, nói là có chút việc cần tìm cô. 5 phút nữa ông ấy sẽ gọi lại lần nữa. Đang yên đang lành ông ấy tìm tôi làm gì nhỉ? Dù thắc mắc nhưng cô vẫn theo Lý Quân quay lại. Tôi là Kiều Hân Y đây. Có chuyện gì vậy? Tôi không tìm cô, tôi tìm một cô gái quê tên là Ngốc Nữ. Tôi chính là Kiều Ngốc đây đồng chí. Chuyện là thế này, mảnh giấy lần trước cô viết cho tôi không đúng lắm. Phiền cô viết lại cho tôi một bản đơn bãi nại, rồi gửi bưu điện tới chỗ tôi nhé. Tôi không đời nào viết đơn bãi nại đâu. Biên lai nhận tiền bồi thường đã nằm trong hồ sơ vụ án, có tác dụng đến đâu thì đó là sự nhượng bộ cuối cùng của tôi. Nhưng không có đơn bãi nại,
Con trai tôi và mấy người kia đều sẽ bị kết án đó. Tôi tin pháp luật luôn công bằng và chính trực. Có biên lai này rồi. Nếu công an xử họ chỉ phải ngồi tù một ngày tôi cũng chẳng oán thán. Nhưng nếu công an xử họ 10 năm tù, thì đó cũng là cái giá họ xứng đáng nhận. Tôi đưa tiền, ông cứ ra giá đi. Có đưa bao nhiêu tiền tôi cũng không viết đơn bãi nại. Kiều Hân Y tất nhiên hiểu biên nhận là biên nhận. Đơn bãi nại là đơn bãi nại, nên lúc ở bệnh viện cô mới cắt lời Trang Xuân Sinh, chủ động đề nghị viết giấy biên nhận. Kiều Hân Y về đến nhà liền mở hệ thống thương mại. Đại tiệc cuối năm, giảm giá 25% toàn sàn, giá trong hệ thống vốn đã bằng giá thị trường. Nay lại đúng dịp khuyến mãi. Một cân thịt chân giò vốn chỉ có 8 hào, sau khi giảm giá chỉ còn 6 hào. Gạo giá gốc 1 cân cũng chỉ 1 hào 3. Bột mì đắt hơn chút, 1 hào 6 một cân. Thịt bò thịt dê 1 tệ 8 một cân. Thịt gà thịt vịt cũng 8 hào 1 cân. Giá các loại cá cũng rẻ tương tự, nhưng điều khiến Kiều Hân Y rung động hơn là quạt điện và xe đạp. Đồ điện và đồ công nghiệp được giảm hẳn 35%. Kiều Hân Y mua ngay một cái quạt điện. Buổi tối, khi mọi người đi làm về, nhìn thấy mâm cơm đầy ắp trên bàn, đều sững sờ. Hân Y à, con cái đứa này định dốc hết vốn liếng ra đây à? Không tốn bao nhiêu đâu, con gặp may thôi. Lúc dạo quanh khu vực đó, tình cờ gặp một người ở quê lên thành phố thăm người thân nhưng lại không gặp được, nên con mua lại hết đồ họ định mang tặng. Họ thấy con mua nhiều nên bán rẻ cho đấy. Đúng rồi mẹ. Bách Hợp đâu rồi? Chị ấy về nhà mình rồi à? Chiều nay nhà họ Hà nhắn người báo tin, bảo chị Bách Hợp tự bắt xe về. Bà nội giận lắm, mắng chị ấy rồi không cho mang tiền theo. Nhưng sau đó em đã đuổi theo, đưa cho chị ấy 2 tệ em để dành. Nhà họ Hà thật quá đáng, con gái lần đầu về nhà bà cũng không đến đón. Vậy chị ấy không có lộc ăn rồi, khai tiệc thôi. À đúng rồi, Thanh Sơn nói nửa đêm mới về, nếu chị cần tìm anh ấy, sáng mai có thể đến thẳng đại viện. Được, vậy mai chị đi sớm. Chị Hân Y, chưa bao giờ em được ăn thịt đã đời thế này. Em thích chị nhất luôn. Khéo miệng thật đấy, mai chị thưởng kẹo cho. Chị ơi, chị đừng mua kẹo nữa. Để dành tiền mua kẹo đó tháng sau lại mua thịt về kho ăn. Ngày hôm sau Kiều Hân Y phải chuyển 2 chuyến xe. Lúc đến cổng đại viện đã là 11 giờ rưỡi. Đồng chí Kiều Hân Y, danh trưởng của chúng tôi vẫn đang bàn chuyện bên chỗ chính ủy. Anh ấy bảo tôi dẫn cô về nhà đợi trước. Danh trưởng cứ ngờ cô sẽ đến sớm nên đã đợi cả buổi sáng. Vừa mới bị gọi đi xong. Sáng nay tôi ngủ quên mất, vậy phiền anh dẫn tôi qua đó. Khu tập thể chúng tôi năm ngoài mới xây thêm mấy tòa nhà. Tiếc là danh trưởng của chúng tôi đến muộn, nên không nhận được nhà lớn, chỉ có thể ở trong cái sân cũ hơi hẻo lánh một chút. Đúng rồi, ở đây có phải còn có một danh trưởng họ Hà? Phải không? Nếu tôi không nhớ lầm thì tên là Hà Thắng Lợi, có cô con gái tên là Hà Nhu. Nhà danh trưởng Hà năm ngoài đã chuyển sang khu nhà mới rồi, ở dãy 1, tòa 2, phòng 205. Tôi muốn qua đó một lát, nếu đồng chí phó về thì anh bảo anh ấy sang nhà họ Hà tìm tôi là được. Kiều Hân Y vừa đi tới dưới lầu thì nghe thấy mấy bà thím đang bàn tán. Sáng nay Chu Vân dẫn Hà Nhu ra ngoài. Tôi nghe Hà Nhu bảo có họ hàng bên nhà ngoại đến cậy nhờ, đến bộ đồ thay cũng chẳng mang theo. Chu Vân định nuôi không đứa cháu gái tên Kiều Bách Hợp đó à? Không phải đâu, Kiều Bách Hợp đến từ hôm qua rồi. Nghe bảo ngồi trực trước cổng lớn suốt một đêm, sáng nay mới được Chu Vân dẫn vào. Các thím ơi, cho cháu làm phiền một chút. Các thím nghe ai nói Kiều Bách Hợp là họ hàng nhà Chu Vân thế? Ông kia, cháu là người nhà ai thế? Chưa thấy bao giờ nhỉ? Cháu là người nhà đồng chí Phó. À không phải, cháu là bạn của Phó Thanh Sơn, đến tìm anh ấy có việc. Chu Vân thật sự nói Kiều Bách Hợp là họ hàng nhà bà ấy sao? Sáng nay chính miệng bà ấy nói, đang nói dở thì Chu Vân dẫn theo Hà Nhu quay lại. Hà Nhu liếc mắt đã nhận ra Kiều Hân Y. Kiều Hân Y, sao cô lại vào được đây? Có phải Kiều Bách Hợp dẫn cô vào không? Nhà họ Kiều đúng là không có phép tắc, chẳng chào hỏi đã tự tiện đến. Đây là khu tập thể quân đội, không phải ai muốn vào là vào đâu. Nhà họ Hà các người thì có phép tắc quá nhỉ. Nhà họ Kiều giúp các người nuôi. Cô im miệng. Lên lầu rồi nói tiếp. Kiều Bách Hợp, nghe thấy rồi thì xuống đây cho tôi. Kiều Bách Hợp đang nấu cơm, nghe thấy giọng nói quen thuộc thì sững sờ, lập tức vui mừng chạy xuống. Hân Y sao chị lại tới đây? Chỉ có một mình chị thôi à? Chị đến tìm đồng chí Phó, sẵn đường ghé thăm em. Em về chính nhà mình mà cũng bị bắt nạt đến mức này sao? Không đợi được người thì phải biết đường về nhà chứ. Nào em đâu rồi?
Thấy em ấy đang đeo tạp dề, Kiều Hân, y càng tức giận hơn. Người ta nói em đến để đào mỏ, là cái loại họ hàng nghèo khổ. Nếu em có chút cốt cách thì không nên ăn dù chỉ một miếng cơm của nhà họ Hà. Ai chà, hai người đừng cãi nhau mà. Các cô với Chu Vân rốt cuộc có quan hệ gì? Đây là việc nhà tôi, em có cần chị quản không? Em nói không cần là chị đi ngay lập tức. Chị mà quản thì bà nội em có mắng chị không? Bà ta mà mắng thắng được chị à? Thu dọn đồ đạc theo chị về nhà. Các thím xem, trên đời này làm gì có cha mẹ nào như thế. Mẹ con đau quá, Chu Vân giật bắn mình. Vội vàng gọi người giúp đưa Hà Nhu đến bệnh viện. Mấy bà thím còn lại tò mò cực kỳ. Này cô bé, rốt cuộc chuyện này là thế nào? Kiều Bách Hợp mới là con gái ruột của nhà họ Hà. Kiều Hân Y nhanh chóng nói chuyện. Đứa trẻ của ba nhà vừa sinh ra đã bị tráo đổi. Cái gì? Hà Nhu không phải con ruột sao? Thật đáng trách, nỡ lòng nào. Để con gái ruột vừa về nhà đã phải ở ngoài cả một đêm. Chu Vân là mẹ kiểu gì mà lòng dạ độc ác thế? Các thím nhìn vết thương trên đầu cháu này. Chính là do cha mẹ ruột của Hà Nhu đánh đấy. Cha mẹ ruột của nó vì chút tiền mà đem cháu đi làm minh hôn, định đóng đinh cháu vào quan tài để chôn sống luôn đấy. Sau đó cháu được cứu, còn cha mẹ ruột của Hà Nhu đã bị bắt rồi. Cha mẹ ruột nó giờ là tội phạm. Nghe nói sắp bị cho đăng xuất rồi đấy. Các thím nghe thì biết vậy thôi, đừng nói ra ngoài. Cẩn thận kẻo Chu Vân nổi giận. Cô vừa nói xong thì đồng chí lúc nãy đi tới. Đồng chí Kiều, con dấu mang về rồi đây. Kiều Hân Y dắt Kiều Bách Hợp đi tới. Vết thương đã thay thuốc chưa? Thay rồi ạ, bác sĩ bảo phục hồi tốt, 10 ngày nữa là cắt chỉ. Tốt, chúng ta đi nhà ăn dùng bữa trước đã. Trên đường đi, Kiều Bách Hợp kể lại hết những chuyện xảy ra ở nhà họ Hà. Kiều Hân Y nghe xong càng thêm bốc hỏa. Hà Nhu nói nó bị sốt nên quên mất à? Sốt kiểu gì mà cháy sạch cả não thế? Lừa quỷ à? Nó rõ ràng là đang muốn dằn mặt em đấy. Cô định đi sao? Hắn ta đang muốn chia rẽ quan hệ của cô với nhà họ Hà đấy. Nếu cô cứ nhịn thì sau này hắn sẽ càng lần tới bắt nạt cô thôi. Chu Vân nói ra thế đối tượng của Hà Nhu rất tốt. Sợ đối phương biết Hà Nhu thực chất là đứa trẻ bị tráo đổi. Tôi đoán là họ muốn nhờ tôi giúp đỡ. Đối tượng của Hà Nhu lai lịch thế nào tôi mới chuyển đến nên không rõ. Tôi cũng không rành lắm. Phó Thanh Sơn trẻ thế này đã là doanh trưởng rồi. Hà Thắng Lợi 40 tuổi rồi vẫn chỉ là doanh trưởng, năm sau có khi còn phải chuyển ngành. Ra thế đối tượng của Hà Nhu chắc chắn không tầm thường, có thể giúp nhà họ Hà thăng tiến. Anh không nói thêm gì nhưng trong lòng đã có tính toán. Đến nhà ăn, 4 người còn chưa kịp ngồi xuống, chính ủy Hứa và tham mưu trưởng Đồng đã tới. Chào các lãnh đạo ạ. Tôi và lão Đồng vừa vào đã nghe nói phó doanh trưởng dẫn 2 cô gái đến nhà ăn dùng bữa. Phó Thanh Sơn không định giới thiệu cho chúng tôi sao? Sau khi Phó Thanh Sơn giới thiệu đơn giản, Kiều Hân Y lập tức lấy từ trong túi ra một bức thư cảm ơn và một lá cờ thưởng. Thực ra đồng chí Phó Thanh Sơn là ân nhân cứu mạng của cháu. Nếu không có anh ấy, giờ cháu đã đăng xuất rồi. Kiều Hân Y kể thẳng chuyện mình ở thôn Gá Tử suýt bị nhà họ Trần chôn sống để làm minh hôn. Nhân tiện nói luôn vụ nhà họ Trần cháu con ở bệnh viện tỉnh năm xưa rồi nói tiếp. Quân đội đào tạo ra đồng chí tốt như anh Phó Thanh Sơn. Người dân như chúng cháu cảm thấy rất tự hào và cũng rất yên tâm. Cháu còn viết bài gửi cho Nhật báo tỉnh nữa. Cháu nhất định phải tuyên dương những tấm gương tốt này rộng rãi để mọi người đều biết quân đội của các chú đã rèn luyện nên một người lính tuyệt vời, phải để tinh thần dũng cảm của đồng chí Phó Thanh Sơn được tỏa sáng. Cậu khá lắm, làm chuyện lớn thế mà chẳng hề răng nửa lời. Ha ha, thật làm vẻ vang cho quân đội ta. Chính ủy Hứa, tham mưu trưởng Đồng. Cháu còn một việc nữa muốn phiền các chú. Kiều Bách Hợp là cô gái được nuôi dưỡng bên cạnh cha mẹ ruột của cháu. Nói ra cũng thật khéo. Cha mẹ ruột của cô ấy chính là Hà Thắng Lợi ở đơn vị các chú. Trước khi nhóm Phó Thanh Sơn kịp phản ứng, Kiều Hân Y đã kể sạch sành xanh những chuyện quá quát mà vợ chồng Hà Thắng Lợi và Chu Vân đã làm. Chính ủy Hứa, Đồng tham mưu trưởng, hai người thấy sao? Hà doanh trưởng và bọn họ chẳng phải đang lừa cưới sao? Hà Nhu là con gái ruột của tội phạm, vậy mà họ lại giấu giấu giếm giếm, rồi coi như con gái ruột nhà mình gả cho người khác. Chuyện này người tử tế ai lại làm chứ? Đồng chí Kiều Hân Y cân nhắc đúng đấy. Chuyện này chúng tôi nhất định sẽ điều tra. Nếu là thật nhất định sẽ xử lý nghiêm. Để đứa trẻ như cháu phải chịu uất ức rồi. Sau khi mấy người ăn cơm xong, Phó Thanh Sơn tiễn hai người rời khỏi đơn vị. Kiều Hân Y kể lại chuyện đã xảy ra cho Trần Ngọc Băng nghe. Bà ấy lập tức xót xa vô cùng. Con đúng là đứa trẻ ngốc. Bên kia không đón con về nhà thì con nên nghe theo lời Hân Y nói là về thẳng nhà luôn. Con cứ hay nghĩ nhiều, bà già đó hay khẩu nghiệp.
Bà ta thích chửi bới, con đừng thèm để ý là được, vả lại. Nhà này là mẹ nuôi. Từ lúc con đến bên cạnh mẹ, con chưa từng ăn một miếng cơm nào của bà già đó. Chưa uống hụm nước nào của nhà họ Kiều, mẹ nuôi con lớn mà. Con không nợ bà già đó một chút nào cả. Nếu con chửi không lại thì cứ tìm mẹ. Đợi mẹ về sẽ cùng con xử lý bà ta. Chửi cho bà ta tức tới mức muốn đăng xuất luôn. Thật tốt, hóa ra con vẫn còn có nhà. Con cảm ơn mẹ, cảm ơn Honey. Được rồi, tối về mẹ sẽ dạy cho bà già đó một bài học. Mẹ, lát nữa mẹ đưa bách hợp về trước đi. Con và Phó Thanh Sơn còn có việc. Bước ra từ ngân hàng, Kiều Hân Y cầm cuốn sổ tiết kiệm mới. Cười tít cả mắt, Phó Thanh Sơn. Mấy ngày nay cảm ơn anh nhiều nhé. Tối nay tôi phải về nhà rồi, mai hoặc mốt. Tôi mời anh đi ăn nhé. Chẳng phải đã cảm ơn rồi sao? Thế khác chứ, mai anh có rảnh không? Dạo này tôi đang bận việc nhà. Có lẽ sẽ về quê, khi nào rảnh tôi sẽ tìm cô. Nhà giục anh về xem mắt à? Nếu đúng là vậy thì sao? Vậy thì chúc anh may mắn nhé. Không phải xem mắt đâu. Tôi muốn đón hai đứa cháu trai đến ở cùng. Chúng là con của anh cả tôi đã mất. Ở quê theo bố và mẹ kế, tôi không yên tâm. Bọn trẻ bao nhiêu tuổi rồi? Là sinh đôi à? Tuổi mụ là 6 tuổi, anh cả và chị dâu tôi mất sớm. Bọn trẻ cũng không còn ông bà ngoại nên tôi phải chăm sóc chúng. Kiều Hân Y gật đầu. Cô không hỏi thêm gì nữa. Có thể nói tôi được anh cả nuôi lớn. Không có anh cả thì không có tôi ngày hôm nay. Anh cả lớn hơn tôi 5 tuổi, mẹ kế không cho anh ấy đi học. Sau đó anh tự mình vào đội vận tải làm việc. Mỗi khi anh ấy vắng nhà, mẹ kế lại giấu vở bài tập của tôi, còn đổ nước vào cặp sách của tôi nữa. Lúc tôi đi thi, bà ta còn bỏ thuốc sổ vào cơm. Bà ta độc ác quá vậy. Sau này tôi vất vả làm mới tốt nghiệp trung học, bà ta lại xúi giục bố không cho tôi đi học tiếp. Anh cả đã đón tôi lên huyện để nuôi tôi học cấp 3. Còn định mượn tiền mua việc làm cho tôi. Sau đó thì tôi giấu anh ấy đăng ký nhập ngũ với bằng cấp 3. Trong quân đội có nhiều cơ hội, việc thăng tiến cũng thuận lợi hơn. Chị dâu tôi cũng là người rất tốt. Sau khi chị ấy kết hôn với anh cả, chị thường xuyên gửi bưu kiện đồ ăn quần áo vào đơn vị. Chị ấy chăm sóc anh tôi thế nào thì cũng lo cho tôi như vậy. Anh chị cả đối đãi với anh tốt thật. Nay họ không còn nữa, để lại hai đứa trẻ. Anh là chú, gánh vác. Trách nhiệm của anh chị mình cũng là điều nên làm. Lương của tôi cũng khá, nuôi được hai đứa nhỏ, sau này cũng nuôi được vợ. Anh cả tôi năm đó đã ra đi khi làm nhiệm vụ. Sau khi anh ấy mất, nhà nước cấp tiền tuất cho hai đứa trẻ. Trước khi chúng trưởng thành, mỗi tháng mỗi đứa được 7 tệ tiền tuất. Sau này đi học cũng được miễn học phí. Kiều Hân Y đã hiểu. Phó Thanh Sơn đang muốn nói cho cô biết việc nuôi, dạy hai đứa trẻ này cũng sẽ không thành gánh nặng cho cô. Chiều nay cô có dự định gì không? Chiều nay tôi muốn tìm nhà, không là muốn mua nhà. Ở nhà Lý Quân không thoải mái sao? Không phải. Lý Quân cũng đến tuổi, tính chuyện hôn nhân rồi. 2 năm nay bà Lưu vẫn đang nhờ người giới thiệu đối tượng cho cậu ấy. Đến lúc cậu ấy kết hôn, căn phòng đó phải thông ra làm phòng tân hôn. Mê mơ. Nếu cô muốn mua nhà, tôi đưa cô đi tìm một người bạn của Lý Quân. Anh ấy làm việc ở cục xây dựng. Cục quản lý nhà đất cũng quản mấy việc này. Chỗ anh ấy có khá nhiều thông tin về nhà cửa. Phó Thanh Sơn, nghe nói cậu được điều lên tỉnh rồi. Vị này là... Đây là bạn tôi, Kiều Hân Y. Cô ấy đang thuê ở nhà Lý Quân, giờ muốn mua nhà. Vậy thì tìm tôi là đúng chỗ rồi đấy. Cô muốn mua rộng chừng nào, ở vị trí nào? Tôi vẫn chưa có ý tưởng cụ thể. Nếu tiền nong dư giả, cô có thể cân nhắc mấy căn nhà kiểu Tây ở phố Trường An. Mấy căn nhà kiểu Tây này trước đây đều là văn phòng của các đơn vị. Cả trong lẫn ngoài đều được bảo quản rất tốt, không hề bị hư hại. 2 năm nay nhiều người đã được minh oan. Nhưng bất động sản này cũng được trả về cho cá nhân. Có mấy căn nhà kiểu Tây chủ nhà đang muốn bán. Kiều Hân Y liếc nhìn tài liệu. Đập vào mắt là một căn nhà kiểu Tây nhỏ cao 2 tầng rưỡi. Có sân trước lẫn sân sau, căn này là trọn vẹn nhất. Chỉ là hơi đắt, chủ nhà muốn bán giá 2.800. Còn cái nào khác không? Đây là mấy căn nhà cấp 4 mặt phố, giá rẻ hơn. Căn nhỏ hơn 300, căn lớn từ 500 đến 800. Rẻ vậy luôn à? Như này mà đắt gì? Vừa nhỏ vừa nát, lại còn tốn tiền sửa sang. Tôi muốn đi xem hai chỗ này. Giờ có tiện không? Tiện chứ? Tôi dẫn mọi người qua đó. Cũng may là hai căn này, chìa khóa đều đang ở chỗ tôi. Nửa giờ sau, 3 người đã đến chỗ căn nhà kiểu Tây. Vừa tới cổng, Kiều Hân Y đã bị hấp hồn. Trong sân cây cối xanh tươi, ngôi nhà tường gạch trắng, vô cùng nổi bật giữa sắc xanh của cây cỏ. Đẹp quá đi mất. Khu này toàn nhà quyền quý ở thôi. Không phải lãnh đạo của đơn vị nào đó.
thì cũng là gia đình Thư Hương Thế Gia ngày trước. Hàng xóm đều không thiếu tiền, nội thất cũng đủ cả. Chỉ cần cô không chê là đồ người khác từng dùng. Nếu cô mua ở đây, cô chỉ cần lau sàn lau bàn là dọn vào ở được luôn. Sau khi rời đi, ba người lại đến căn nhà cấp 4 mặt phố. Vì đã xem căn nhà kiểu Tây trước, nên căn nhà cấp 4 này chẳng còn gì để xem nữa. Căn nhà này lúc đó có rất nhiều người ở, nên nhìn có hơi lộn xộn. Căn nhà này cũng hơi hư hỏng rồi, cô định mua sao? Nếu là ở đây thì có thể đến đơn vị chúng tôi xin phép xây lại. Tôi sẽ giúp cô tìm chủ nhiệm, có thể phê duyệt cho cô xây 5 tầng. 5 tầng? Vì chúng ta là bạn nên tôi mới khuyên cô mua chỗ này. Ở đây nhà tuy cũ nát, nhưng diện tích đất lớn, dỡ đi xây lại. Cô xây thêm vài tầng nữa. Lúc đầu tuy tốn không ít tiền, nhưng xây xong rồi cô có thể cho thuê mà. Cô giữ lại 1 tầng cho người nhà ở. 4 tầng còn lại phòng không cần quá lớn. Phòng nhỏ 5 đồng, phòng lớn 6-7 đồng đều được. Cô xem mảnh đất này lớn như vậy. Một phòng tính theo diện tích lớn khoảng 30 m². Mỗi tầng đại khái có thể chia 5 phòng. Một phòng tính theo giá thuê thấp nhất là 6 đồng. 4 tầng tổng cộng có 20 phòng như vậy để cho thuê. Vậy một tháng cô có thể thu về 120 đồng tiền thuê. Một năm riêng tiền thuê nhà đã thu được 1.440. Coi như tiền mua căn nhà này chưa tới 1 năm là đã thu hồi vốn rồi. Kiều Hân Y nghe Tiền Khoa nói mà vô cùng rung động. Nếu tôi có được thủ tục xây lại 5 tầng, tôi có thể làm móng nhà trước, dựng xong phần khung, sau đó có tiền rồi mới xây lên từng tầng được không? Chắc chắn là được chứ. Có tiền thì cứ xây dần lên từng tầng. Cô đúng là có ý kiến hay đấy. Cô ấy đúng là thông minh thật. Căn nhà kiểu Tây lúc nãy với cả căn nhà này tôi đều lấy hết. Làm sao để liên lạc với chủ nhà để mua đây? Căn nhà kiểu Tây đó giá 2.800, còn căn nhà cấp 4 này giá 780, cộng lại là hơn 3.500 đồng. Cô lấy hết thật sao? Lấy hết. Căn nhà kiểu Tây là chân ái của tôi. Còn căn nhà cấp 4 này, kế hoạch ông vừa nói cũng khiến tôi thấy rất hứng thú. Kiều Hân Y nhẩm tính một chút, sau khi mua 2 chỗ này, số tiền còn lại cô chỉ đủ để làm móng và dựng phần khung nhà. Vậy giờ chúng ta về đơn vị tôi trước, để liên lạc với chủ nhà thương lượng giá cả. Tiện thể hẹn thời gian giao dịch luôn. Quay lại đơn vị, Tiền Khoa liền gọi điện thoại liên lạc với chủ nhà. Nửa tiếng sau, tôi đã bàn bạc xong với cả 2 chủ nhà rồi. Sáng mai, đúng 9 giờ cô mang theo hộ khẩu và tiền đến đơn vị tôi làm thủ tục giao dịch. Căn nhà lầu đó tôi đã mặc cả giúp cô giảm được 100 tệ. Còn căn nhà cấp 4 thì giảm được 80 tệ. Thật sự cảm ơn ông quá. Mai làm xong thủ tục tôi mời ông đi ăn nhé. Ăn bữa này của cô tôi chẳng thấy áy náy chút nào đâu. Vốn dĩ chủ nhà và người ở đơn vị tôi đã thỏa thuận rồi. Bán được căn nhà lầu đó họ sẽ trả phí môi giới cho chúng tôi. Nhưng cô là bạn của Lý Quân và Phó Thanh Sơn, nên 150 tệ này đáng lẽ tôi phải đưa hết cho cô. Nhưng tôi còn phải nhờ chủ nhiệm phê duyệt. Tôi hiểu mà. Còn phải phiền ông chạy về lo liệu nữa. Số tiền đó đủ không? Nếu không đủ thì tôi để dành mua thêm bao thuốc xịn, mua thêm chai rượu ngon rồi mời một bữa nữa chắc chắn là đủ. Ông ấy nói là nhờ chủ nhiệm phê duyệt, nhưng không đời nào chỉ quà cát cho mỗi mình chủ nhiệm. Số tiền 150 tệ đó chắc chắn là đủ rồi, khéo còn dư được 120 tệ. Nhưng Tiền Khoa cũng nhận ra Kiều Hân Y không phải hạng người chi ly nên ông ta cũng không đề cập việc trả lại số tiền lẻ còn dư cho Kiều Hân Y. Chốt xong thời gian, Kiều Hân Y cảm ơn rồi cùng Phó Thanh Sơn rời đi. Phó Thanh Sơn, hôm nay thật sự cảm ơn anh rất nhiều. Nếu không nhờ có anh, tôi cũng chẳng biết khi nào mới mua được nhà, lại còn được giá hời như thế này nữa. Nếu không phải tình hình thực tế không cho phép, tôi thật sự muốn viết thêm cho anh một bức thư cảm ơn đấy. Mai tôi đi cùng cô nhé. Ngày mai anh không bận gì sao? Tôi rời mấy việc đó lại sau cũng không ảnh hưởng gì. Vậy thì tốt quá, có anh đi cùng. Cảm giác an toàn như được lấp đầy luôn. Phó Thanh Sơn đưa Kiều Hân Y đến trạm xe buýt, xong anh mới rời đi. Kiều Hân Y vừa về đến sân đã chạm mặt ngay thím Trương Hoa. Bà nội cháu ở trong nhà chửi bới cả buổi chiều đấy. Cách mấy tòa nhà rồi mà vẫn nghe thấy cái giọng của bà, làm mấy đứa nhỏ sợ phát khóc luôn. Đúng rồi, Kiều Bách Học không phải hôm qua đã về nhà bố mẹ đẻ rồi sao? Sao mẹ cháu lại đón con bé đó về lại rồi? Nghe thím Trương Hoa hỏi chuyện này, Kiều Hân Y biết Trần Ngọc Băng và Kiều Bách Hợp chưa kể gì về những chuyện nhà họ Hà đã làm. Cô liền tuôn ra vài câu vạch trần hết đống chuyện nát của nhà đó. Biểu cảm của thím Trương Hoa đúng là đặc sắc. Trong cả nhà này thím thích cháu nhất đấy.
Mẹ cháu cái miệng cứ như bị dì sắt ấy. Chẳng bao giờ chịu nói gì cả. Hôm cháu về thím là người tốt với cháu nhất. Cháu coi thím là người nhà mình. Với người nhà thì không có gì không nói được. Kiều Hân. Ý đáp một câu, hai chữ người nhà khiến thím Trương Hoa sướng rơn cả người. Được rồi, nhà cháu có khách đến rồi. Thím không giữ cháu nói chuyện nữa. Hôm nào rảnh thì sang nhà thím chơi nhé. Cái đồ dở hơi này. Mẹ tao bảo mày ngược đãi bà, tao còn không tin. Trần Ngọc Băng, cô định bỏ đói mẹ tôi và anh hai tôi thật à? Kiều Thành Đạt phụ họa theo chị dâu hai. Ăn uống đạm bạc 2 ngày thì thôi đi. Đằng này đã bao lâu rồi, quả đáng lắm rồi đấy. Mẹ tôi không có tiền, cả nhà tôi đều ăn thế này. Các người sót bà nội đến vậy thì đón bà ấy về mà nuôi đi. Cả khu tập thể này ai mà chẳng biết. Lương của Kiều Lai Vượng đều đem nuôi anh em các người. Nhà tôi chỉ dựa vào một mình mẹ tôi nuôi. Không có tiền là chuyện thường. Các người hiếu thảo thế. Sao lại đi tay không đến đây? Sao mày dám gọi thẳng tên bố mày ra thế? Đúng là đồ mất dạy. Tên của Trần Cúc tôi còn dám gọi. Huống chi là Kiều Lai Vượng. Ông bố dưới quê chưa từng dạy tôi gia giáo. Tôi chính là đồ mất dạy đấy. Ngược lại thì gia giáo nhà họ Kiều các người tốt quá nhỉ. Đến thăm người lần đầu gặp mặt mà lại đi tay không à hả anh chị em? Ba người bị Kiều Hân Y mỉa mai đến mức không nói nên lời. Họ đi nhà người khác đương nhiên không dám đi tay không. Nhưng đến chỗ Kiều Lai Vượng thì họ đã quen đi tay không rồi. Lại còn ăn xong sách mang về, chưa bao giờ ra về tay trắng cả. Cái con bé này ăn nói sao mà khó nghe thế. Chúng ta vì vội vàng đến thăm cháu, vừa tan làm là chạy đến ngay nên mới quên mang quà. Đúng đấy, cháu là phận con cháu. Ai đời lại mở miệng đòi quà, quá vô lễ rồi. Tôi nói chuyện khó nghe. Vậy các người làm việc có ra gì không? Con về được 1 tuần rồi. Vẫn chưa đủ để mọi người chuẩn bị à? Hay là định chuẩn bị cho con một chiếc xe đạp? Tao thấy mày đang nằm mơ giữa ban ngày đấy. Ai mà chuẩn bị xe đạp cho mày chứ? Bề trên chúng ta đến được là nể mặt mày rồi đấy nhé. May mà nói kiểu đó thì mau cút đi. Con không cần nể mặt. Con Kiều Hân Y này vô giáo dục, vô lễ đấy. Mọi người nói đúng rồi đấy. Tự mà đi đi. Hay là để con tự tay đuổi? Kiều Đông giơ tay định đánh Kiều Hân Y. Trần Cúc thấy con gái bị đánh mà phát điên. Nhưng Kiều Lai Vượng lại giữ chặt bà ấy lại. Cứ để lão già này qua đây. Xem con có tát cho lão đằng xuất không. Mẹ đừng xen vào nữa. Cái nhà này đã loạn lắm rồi. Mỗi người nhường một bước đi. Bớt lời đi một chút. Cả nhà hòa thuận có phải tốt không? Bà đưa ít tiền cho tôi đi. Để tôi đi tiệm cơm nhà nước mua mấy món về. Tối nay ăn tạm vậy đi. Tôi không có tiền. Mẹ, chẳng phải mẹ vẫn còn mấy chục đồng sao? Tiêu hết rồi. Đều tại đứa con dâu Quý Hóa Anh cưới về đấy. Nó muốn bỏ đói cho tôi đằng xuất luôn mà. Tôi bằng này tuổi rồi sao mà chịu đói nổi. Chẳng phải là phải mua chút gì đó để ăn sao? Mấy chục đồng mà bà ăn hết một mình luôn à? Bố ơi, bố không biết đâu. Một ngày bà nội đi tiệm cơm nhà nước 3 lần lận. Bà ấy toàn lén lút ăn một mình thôi. Con với chị Bách Hợp không có phần. Cứ tưởng bố sẽ có. Bà già Trần Cúc này, bà được lắm. Bà không coi Trần Ngọc Băng là con dâu. Bà cũng chẳng coi Kiều Bách Hợp là cháu gái thì cũng thôi đi. Không ngờ bà lại ích kỷ đến thế. Bà dám để mặc cháu trai và con trai ruột bị đói suốt mấy ngày trời. Kìa, tôi ích kỷ chỗ nào chứ? Tôi bằng này tuổi rồi, không chịu được đói đâu. Lai Vượng và Vân Bách còn trẻ, không đăng xuất vì đói được đâu. Tôi đã nuôi thằng Lai Vượng lớn ngần này. Giờ ra rồi nó phải nuôi tôi chứ. Chẳng lẽ tôi còn phải nuôi nó? Thím Trương Hoa này, chuyện nhà tôi thì thím đừng có xía vào. Mau về nấu cơm của thím đi. Thế này vậy, mỗi nhà chúng ta bỏ ra 2 đồng với nửa. Cân tem phiếu lương thực, ra tiệm cơm nhà nước, mua mấy món mang về. Bữa tối nay dù gì cũng phải ăn chứ. Nói xong Kiều Hữu căn liền lấy 2 đồng với nửa cân tem phiếu lương thực ra. Hai nhà kia cũng lần lượt đưa tiền và tem phiếu ra. Chúng tôi đều đưa rồi. Nhị ca nhị tẩu có phải cũng nên đưa không? Chẳng phải mẹ tôi đã nấu cơm rồi sao? Nhà tôi tự có cơm ăn mà. Mày dám ăn thử xem. Tao không xử lý cái tay mày thì không xong. Đưa tiền là không thể nào, mà không ăn cũng không xong. 20 phút sau, Lâm Kiến Nghiệp xách cơm canh trở về. Mọi người đi lấy bát đũa dùng. Kiều Hân Y nhanh chóng xới cơm gắp thức ăn. Muốn hẹo à? Sắp bị phá sạch sành xanh rồi. Phi phi phi. Kinh tởm chết đi được. Mọi người cũng chẳng giữ ý gì cả. Cái đồ quỷ đói đầu thai, không có giáo dục. Đồ thất đức. Ông trời sao không đánh lôi tiễn bà đi luôn đi. Đúng, tôi không có giáo dục. Thất đức sao? Bà lớn tuổi bà nói gì cũng đúng. Bà còn không ăn thì đến chút này cũng chẳng còn đâu. Bà Trần Cúc vừa mắng vừa gắp thức ăn.
Tay gắp đến đâu, sạch sành xanh đến đó. Mấy người còn lại nhìn bác canh thừa mà ngay người ra. Bách Hợp, chẳng phải hôm qua cháu về nhà họ Hà rồi sao? Sao hôm nay lại quay lại? Điều kiện nhà họ Hà thế nào? Công việc của bố mẹ ruột cháu ra sao? Bố ruột là sĩ quan quân đội, mẹ ruột là giáo viên, lương chắc không thấp nhỉ? Họ Hàng đều làm ở đơn vị nào? Đây là nhà của Kiều Bách Hợp, em ấy thích về thì về. Các người nghe ngóng công việc và họ Hàng nhà họ Hà làm gì? Bách Hợp mới về một ngày thì biết được gì? Có biết thì liên quan gì đến bác cả? Thì mới bảo sao bà ta cứ mãi coi thường Trần Ngọc Băng. Cái người này đến cả chuyện trò cũng không biết nói sao cho lọt tai. Chúng ta dù gì cũng là người thân của Kiều Bách Hợp 19 năm. Quan tâm một chút thì đã làm sao? Trong mấy đứa con dâu, tôi coi thường Trần Ngọc Băng nhất. Làm như ai cũng nợ nần gì nó không bằng. Nói chuyện thì cứ như đấm vào tai. Bách Hợp, cháu về một chuyến bố mẹ ruột không cho chút tiền nào sao? Không nói là sẽ đến bày tỏ lòng thành sao? Bà Trần Cúc, bà coi thường mẹ tôi. Vậy thì đi mà sống với người bà coi trọng ấy. Đừng có ăn cơm mẹ tôi nấu. Đừng có ở nhà do đơn vị mẹ tôi phân. Bà coi thường mà lại cứ bám lấy không đi. Thế này gọi là vừa bưng bát cơm vừa chửi mẹ đấy. Kiều Bách Hợp gọi bà là bà nội 19 năm. Lúc em ấy đi, một đồng trên người cũng bị bà lấy sạch. Cái đầu của Kiều Bách Hợp chắc bị úng nước rồi. Bố mẹ ruột, ngoài việc làm em ấy tức anh ách thì còn có thể cho tiền chắc. Con là cháu gái ruột của bà mà. Con đã về được một tuần rồi. Bà cũng nên đưa cho con ít tiền tiêu xài chứ. Kiều Hân Y, người lớn đang nói chuyện trẻ con xen mồm vào làm gì? Con không có giáo dưỡng nên thích xen mồm đấy cái cha. Nóng tính thế. Con còn chưa mắng mà bà đã giận rồi. Nóng tính quá là đoàn thọ đấy. Đang xuất sớm đấy. Kiều Thành Đạt đứng phát dậy định đánh người. Ngồi xuống. Người lớn lại đi chấp nhặt với trẻ con. Con cũng chỉ là trẻ con thôi mà Hân Y. Còn con, nhà họ Trần tác động con già nông nỗi này mà con không đòi bồi thường sao? Nhà họ Trần năm đó trộm con là đại tội. Định xử lý con cũng là đại tội. Con báo công an rồi. Họ đều bị bắt cả rồi. Nghe nói là phải ăn kẹo đồng đấy. Chỉ là trộm đứa trẻ thôi sao lại là đại tội được? Sao lại phải ăn kẹo đồng chứ? Trộm trẻ con sao lại không phải đại tội? Họ với bọn buôn người thì có gì khác nhau chứ? Tôi khiến người ta cốt nhục chia lìa. Nếu để con xử thì nhà họ Trần có đăng suốt 1000 lần, vạn lần cũng không đủ. Nhà họ Trần đáng bị băm bằng trăm mảnh. Sắc mặt bà Trần biến sắc. Trên bàn ăn trừ nhị phòng ra, ai nấy sắc mặt đều nghiêm trọng. Mẹ, nhà họ Trần trộm con nhà người ta, lại còn định xử lý Hân Y, nên nhà họ Trần mới phải ăn kẹo đồng. Đúng vậy, trộm trẻ con thì không tính là gì. Nhà họ Trần chủ yếu là vì định xử lý Hân Y mới bị khép trọng tội. Không đâu, bây giờ đang là cao điểm nghiêm đà đấy. Tội trộm trẻ con thôi cũng đủ để ăn kẹo đồng rồi. À, không nói chuyện nhà họ Trần nữa, chuyện đó qua đi. Nói chuyện nhà mình đi. Hân Y, cháu 19 rồi, chưa từng đi học lại từ dưới quê lên. Ở tỉnh lỵ này không có bạn học hay bạn bè gì qua lại. Con gái 19 tuổi rồi, không có bằng cấp, không tìm được việc thì nên lấy chồng thôi. Chủ nhiệm sản xuất mới chuyển đến nhà máy bác. Nhà có cậu con trai lớn hơn Hân Y 10 tuổi. Chưa từng kết hôn, thậm chí còn chưa có đối tượng tìm hiểu. Vợ chồng chủ nhiệm đều có công việc. Vợ là lãnh đạo công đoàn, lương cao lắm. Đứa con lại là con một. Nhà có sân vườn riêng, yên tĩnh. Phòng ốc lại nhiều, không như nhà mình cứ phải chen chúc. Đừng có nói là bác cả không giúp đỡ nhé. Bác đã đặc biệt hỏi giúp nhà chú rồi đấy. Người ta không chê Hân Y chưa từng đi học. Nhà bác mà đồng ý kết thông ra, nhà họ sẽ đưa 200 đồng xính lễ. Hôn sự tốt như vậy, sao bác gái không để lại cho Kiều Lai đệ nhà bác? Cái con bé này, Lai đệ nhà bác năm ngoái kết hôn rồi. Không thì chắc chắn đã để cho nó. Kết hôn rồi thì ly hôn rồi kết hôn lại. Hôn sự tốt thế này mà không giữ cho người nhà thì phí quá. Chị Lai đệ kết hôn xong là cắt đứt quan hệ với nhà bác rồi. Đến ngày lại mặt cũng chẳng thèm về. Ồ, hóa ra là vậy, thế thì dễ thôi. Tiền Xuân Hoa, bà ly hôn với Kiều Hữu Căn đi rồi bà đi mà gả. Cái đồ dở hơi này, trời đất ơi, thiên hạ làm gì có ai xúi giục bác trai bác gái mình ly hôn chứ. Cũng đúng, bắt người ta ly hôn thì thất đức quá. Vậy Trần Cúc, bà đi mà gả, bà góa chồng rồi không cần ly hôn đâu. Phúc khí này bà cứ nhận đi. Thôi đủ rồi, đùa dẫn với bề trên như vậy ra cái thể thống gì. Cái cậu đó thì hơi khuyết tật một chút. Dáng đi không được đẹp cho lắm. Nếu không thì cũng chẳng để đến tuổi này mới tìm đối tượng. Đầu óc nó không thông minh như mày, phản ứng chậm. Nhưng được cái hiền lành, biết lo cho gia đình. Gả cho nó thì không phải lo nó có tính trăng hoa. Kiều Hân Y, mày cũng đừng kén chọn. Mày là đồ mù chữ không được đi học. Còn chẳng bằng cái thân già này của tao. Cả nhà mày mấy miệng ăn chén chúc trong cái phòng nhỏ.
Bố mẹ mày làm nửa đời người cũng chỉ là công nhân quèn. Nếu mà trèo cao được vào cửa nhà này, tối về đóng cửa mà thầm vui sướng đi. Tôi mù chữ, nhà nghèo, bố mẹ vô dụng, trông tôi thì như dân tị nạn. Không xứng với cậu ta đâu. Điều kiện của các người tốt hơn tôi nhiều, nên tôi mới bảo các người gả đi đấy. Tưởng tôi mới về tỉnh nên không biết chuyện ở nhà máy sao? Chủ nhiệm mới à? Tưởng tôi là con ngốc dễ lừa sao? Kiều Hữu Căn, Tiền Xuân Hoa, ông chủ nhiệm đó hứa hẹn lợi ích gì cho các người mà các người dám vác mặt đến trước mặt tôi diễn trò này? Nhầm thẳng chán tôi mà đánh này. Kiều Hữu Căn, tôi nói cho ông biết, đầu tôi đang có vết thương. Hôm nay ai dám đụng vào tôi nằm lăn ra đây ngay lập tức. Để mẹ tôi đặt quan tài xuyên đêm. Sáng mai cả người cả quan tài khiêng đến thẳng cổng đơn vị các người, xem tôi có ăn vạ cho các người ra bã không. Kiều Hữu Căn tức đến run người, nhưng không dám tiến lên, thật phiền phức. Nhà họ Kiều sao lại sinh ra cái loại dở hơi như mày chứ? Tao chẳng thèm chấp mày. Nói xong, mấy anh chị em nhà họ Kiều liền lủi thủi rời đi. Sau chuyện này, Trần Ngọc Bằng cũng đã hạ quyết tâm. Kiều Lai Vượng, từ ngày mai, nếu tôi không thấy tiền của ông thì tôi sẽ không nấu cơm cho ông và mẹ ông đâu. Tôi nói được làm được. Cũng từ ngày mai trở đi, bất kể người nào nhà họ Kiều đến tôi cũng không tiếp đón. Trong nhà hễ là đồ tôi mua, ông và mẹ ông muốn dùng thì phải đưa tiền. Tiền điện nước chia đôi ra, bằng không thì đừng dùng nữa. Bà sao lại thế này? Chúng ta là vợ chồng mà. Lương của tôi mùng 5 tháng sau mới phát. Ngày mai tôi biết lấy đâu ra tiền cho bà. Đó là việc của ông. Từ ngày mai, ông cứ xem tôi như là chủ nhà của ông đi. Dù sao từ lúc kết hôn, Kiều Lai Vượng ông cũng chưa từng coi tôi là vợ. Chủ nhà cái gì chứ? Căn nhà này con trai tôi cũng có phần. Nhà mày đâu phải phân nhà cho mình cô đâu. Tôi đã đòi tiền thuê nhà của mấy người chưa? Trần Cúc tức nghẹn, đập cửa một cái rồi đi thẳng về phòng. Con tức đến đau cả đầu rồi. Tối nay con không về bên kia nữa. Con sẽ ở lại nhà. Tối nay bố sang phòng Vân Bách ngủ dưới đất với nó đi. Bách học tối nay ngủ chung phòng với mẹ con. Con sẽ ngủ một mình ngoài phòng khách. Cái đồ bất hiếu này, mày dám để bố mày ngủ sàn nhà sao? Con là người bệnh, bác sĩ nói con cần tĩnh dưỡng. Ngủ chung với người khác sẽ làm con bị ồn. Hay là để bố con ngủ phòng khách mẹ và Bách Hợp đều sang ngủ với con, còn con sang ngủ phòng mẹ. Nghe thấy thế, Trần Cúc liền im bặt. Tối nay con ở lại nhà ngủ à? Nếu con không về thì phải báo cho nhà họ Lý một tiếng. Không thì thấy con không về người ta sẽ lo lắng. Lát nữa con tìm thím Trương Hoa mượn cái xe đạp chạy về một chuyến. Tiện đường làm chút việc, với cả lấy ít quần áo thay mang qua. Gia đình thím Trương Hoa đã ăn cơm xong rồi. Vừa nhìn thấy Kiều Hân Y, hai người tự nhiên không tránh khỏi việc trò chuyện. Kiều Hân Y chủ yếu là hỏi gì đáp nấy, thỏa mãn hết mọi sự tò mò của thím Trương Hoa, thể hiện sự chân thành như xem thím Trương Hoa là người nhà. Không có chuyện gì là không thể nói. Đợi khi Kiều Hân Y đạp xe ra khỏi khu tập thể, thím Trương Hoa liền quay người, quay đầu lại liền đem chuyện náo nhiệt nhà họ Kiều tối nay rêu rao khắp nơi. Trần Cúc vốn dĩ muốn ra ngoài tìm mấy bà bạn già tám chuyện, không ngờ đi được một vòng, bà ta giống như con khỉ trong sở thú bị người ta vây xem. Vừa mắng chửi vừa hậm hực quay về. Cô sinh được đứa con gái quý hóa quá nhỉ, cái miệng đó chuyện gì cũng không giấu được. Đầu óc nó có vấn đề gì à? Đạo lý chuyện xấu trong nhà không được rêu rao mà nó cũng không hiểu. Cô có biết dạy con không hả? Nếu cô không biết dạy, để tôi dạy giúp cho. Bà ra, bà có giỏi thì tự đi mà dạy nó. Tôi cũng có ngăn cản bà đâu. Trần Cúc nghẹn lời. Cô nhìn cái bộ dạng đáng ghét đó của nó xem. Con có thể đạp xe chạy lung tung khắp nơi. Nó giống người đang không khỏe chỗ nào sao? Tôi thấy nó chính là không muốn cái nhà này yên ổn. Tự các người nói xem, cái nhà này có phải từ khi con nhóc con đê tiện Kiều Hân Y đó trở về là bắt đầu trở nên loạn cào cào không? Hân Y không phải nhóc con đê tiện, chị ấy rất tốt. Đợi chị cả tôi, về tôi sẽ mách chị ấy là bà thừa lúc chị ấy vắng mặt mà mắng. Chị ấy là nhóc con đê tiện. Mới có mấy ngày mà các người đã bị nó dạy hư rồi. Bà già à, cái nhà này không phải từ ngày Hân Y về mới bắt đầu loạn đâu. Nói xa hơn một chút, nhà họ Kiều từ khi có bà là đã loạn sẵn rồi. Nói gần hơn một chút, từ cái ngày tôi gả cho Kiều Lai Vượng, từ ngày bắt đầu có cái gia đình nhỏ này, cái nhà này đã loạn rồi. Trước kia tôi ngu muội vì con cái mà một mình nhẫn nhịn. Cái nhà này chỉ có tôi và các con là chịu thiệt thòi, cho nên mới giữ được vẻ bình lặng giả tạo đó. Hân Y, con bé trở về, nó dạy tôi làm người không thể chỉ biết ngậm đắng nuốt cay, làm bản thân tức giận, làm các con tôi chịu ủy khuất. Nó dạy tôi không thể sĩ diện hão để rồi rước khổ vào thân. Từ ngày tôi không cam chịu thiệt nữa, thì mẹ con bà bắt đầu thấy không thoải mái rồi chứ gì. Bà già, Kiều Lai Vượng cảm thấy mấy ngày nay nhà cửa không yên ổn. Đó là vì các người không chiếm được hời nữa. Các người không vui, ngược lại tôi thấy rất thoải mái. Mấy ngày nay tôi thấy cái nhà này yên ổn lắm.
Vì tôi không để các người chiếm hời nữa. Tôi còn có thêm một đứa con gái ngoan ngoãn hiếu thảo. Mỗi ngày tôi đều sống rất vui vẻ. Nếu không phải tôi tiếc tiền mua pháo, thì mỗi sáng sớm thức dậy việc đầu tiên là đốt một tràng pháo. Đốt pháo để ăn mừng tâm trạng tốt. Bà già nếu không tin, cứ hỏi Kiều Lai Vượng xem mỗi khi nghĩ đến tiền lương, trong lòng ông ta có thấy yên ổn không? Trần Ngọc Băng 2 ngày này đến tiếng mẹ cũng không thèm gọi, lại không tiện gọi là mụ già, nên dứt khoát gọi bà mẹ chồng này là bà già. Kiều Lai Vượng cạn lời một hồi lâu. Hai người cãi nhau lôi tôi vào làm gì? Ông ta vốn tâm trạng đã không tốt, vừa nghe đến tiền lương, tâm trạng lại càng tệ hơn. Kiều Hân Y đi ra ngoài 1 tiếng đồng hồ mới về. Khi về tay xách mấy chai nước ngọt đá. Lúc trả xe đạp đã đưa cho thím Trương Hoa 2 chai. Làm thím Trương Hoa vui không để đâu cho hết, luôn miệng nói Kiều Hân Y khách sáo quá, bảo cô sau này cần mượn xe cứ sang nói 1 tiếng. Sao mà phá ra chi tử thế này? Một chai nước ngọt mấy hào bạc mà nó thích là mời. Cũng đâu có tiêu tiền của bà, Kiều Hân Y chia cho mỗi người 1 chai. Rồi 4 người ngồi trong phòng khách nhâm nhi. Trần Cúc và Kiều Lai Vượng đứng bên nhìn, đúng là đồ ích kỷ. Keo kiệt chết mày đi cho rồi, tao là bà nội mày đấy. Ông ấy là bố mày, tao và nó là trưởng bối lớn nhất trong cái nhà này. Mày định để bọn tao đứng nhìn tụi mày uống à? Cái này lạnh lắm. Bà lớn tuổi thế này rồi, lỡ uống vào mà hẹo thì chẳng phải tôi đại bất hiếu sao? Còn ông ta, đầu óc vốn dĩ toàn là nước thôi. Cho ông ta uống thêm nữa, ngày mai không chừng ông ta ngào đến mức chẳng biết đường đi làm đâu. Trần Cúc suýt thì tức chết, hậm hực quay người vào phòng. 2 giờ sáng, nhà họ Kiều bỗng vang lên một tiếng hét thảm thiết, làm hàng xóm ở mấy tòa nhà gần đó đều tỉnh giấc. Kiều Hân Y ơi, nhà cháu xảy ra chuyện gì thế Hân Y? Đêm hôm khuya khoắt sao bà nội cháu lại ngồi dưới đất cào khóc thế? Tiếng hét thảm thiết vừa nãy là bà nội cháu kêu đúng không? Chúng tôi không nghe lầm đâu nhỉ? Trời đất ơi, gia môn bất hạnh mà. Nhà họ Kiều sao lại sinh ra cái đồ dở hơi như Kiều Hân Y chứ? Nó muốn tiễn người bà nội ruột này đi đây mà. Ái cha, đứa cháu gái mới này của nhà bà hung dữ quá rồi. Hung dữ cái gì mà hung dữ? Con bé Kiều Hân Y này tính tình hiền lành lắm, không thể chỉ nghe mỗi lời bà ta nói được. Mọi người đã xem trò hay của nhà họ Kiều bao nhiêu ngày qua rồi, còn ai mà không biết tính nết của bà Trần Cúc thế nào nữa chứ? Hân Y, cháu đừng sợ, cứ nói cho mọi người biết đã xảy ra chuyện gì. Có bao nhiêu hàng xóm ở đây, chúng tôi sẽ đòi lại công bằng cho cháu. Thím Trương Hoa, chuyện này con cũng không biết phải nói thế nào nữa. Đúng là con đã ra tay đập bà nội, nhưng con cũng không hề cố ý. Ngoan, cháu đừng sợ, cứ từ từ mà nói. Đêm nay con ngủ một mình ở phòng khách, đang ngủ ngon lành, thì bỗng nhiên nghe thấy tiếng động lạ phát ra trong phòng khách. Không ngờ vừa mở mắt ra, đã thấy có một người đang lén lút ở góc tường, thò tay vào cái túi con treo trên tường để lấy trộm đồ. Con cứ ngỡ là nhà có trộm lẻn vào, con sợ muốn đằng xuất luôn rồi. Lúc đó con chẳng kịp suy nghĩ gì nhiều, liền cầm cái ghế rồi phăng qua đó. Con thật sự không ngờ tên trộm đó lại là bà nội mình. Con thật sự không hiểu nổi, nửa đêm bà nội không ngủ mà đi ăn trộm tiền của con làm gì? Con còn chưa đi làm, chưa có lương trên người, chỉ có vài đồng, tiền đó đều là mẹ con chắt bóp từng đồng cho con dùng. Các chú các thím ơi, con thật sự không cố ý, chuyện này mà làm mọi người. Đêm hôm thấy trộm đang tháo tiền của mình, mọi người có phải cũng sẽ cầm đồ vật cần nhất để tự vệ giống con không? Thật ra thì có lẽ vài đồng bạc trên người con chẳng đáng là bao với mọi người, nhưng đó là toàn bộ gia sản của con. Mẹ con vẫn còn đang mắc nợ, chỉ có thể đưa cho con bấy nhiêu thôi. Lúc đó trong đầu con chỉ nghĩ là mấy đồng bạc này của mình mà bị mất chắc con tiếc đứt ruột. Mẹ con lại phải đi vay mượn người ta, nên con nghĩ dù con có đăng xuất cũng phải giữ cho bằng được số tiền này. Mọi người nghe xong lại nhìn cái ví tiền rơi vãi dưới đất, liền hiểu ngay ra hành xáo của bà Trần Cúc. Bà không được mắng cháu gái mình như thế. Chính bà ra rồi mà chẳng ra làm sao cả. Đêm hôm đi trộm tiền cháu gái mình, bà bị thế là đáng đời. Đúng là hạng người chỉ biết đến tiền. Nắm giữ 20 năm tiền lương của Kiều Lai Vượng chưa đủ sao? Đến mấy đồng bạc của Kiều Hân Y cũng muốn dòm ngó cho được. Bị bắt của tang còn dám đổ vạ mắng chửi Kiều Hân Y. Ôi dao, đều là người một nhà cả, tôi là bà nội nó. Tôi lấy chút tiền của nó thì đã làm sao? Người một nhà sao lại gọi là trộm được chứ? Trộm nhà cũng vẫn là trộm thôi. Chưa thấy ai đi trộm tiền mà còn lý sự hùng hồn thế này. Cứ theo như lời bà nói thì ai cũng mặt dày giống như bà. Cứ ở trong nhà mình tự trộm qua trộm lại à? Cứ cho là tôi lấy tiền không đúng đi, thì Kiều Hân Y đánh bà nội ruột này là đúng chắc. Cái chân này chắc bị nó đánh gãy rồi, tôi phải đi bệnh viện. Đêm hôm khuya khoác,
Phòng khách tối om, con chỉ thấy mỗi bóng người. Con đâu có mắt nhìn xuyên thấu. Làm sao con biết được? Đó là bà nội mình đêm không ngủ lại đi trộm tiền của con chứ. Con đánh là đánh kẻ trộm. Chỉ là không ngờ kẻ trộm lại là bà. Thôi được rồi. Trộm tiền cháu gái chẳng phải chuyện vẻ vang gì đâu. Bà Trần Cúc, bà còn mặt mũi la lớn thế sao? Lai Vượng, mau đưa mẹ anh đi bệnh viện kiểm tra đi. Mẹ anh già rồi, đừng để bị đánh ra nông nỗi nào. Nếu tao mà đăng xuất, tao làm ma cũng không tha cho mày. Vậy thì bà phải làm cho sớm vào. Cả gia sản của con chỉ có mấy đồng này thôi. Để muộn chút nữa là con tiêu hết sạch rồi. Lúc đó bà biến thành ma cũng chẳng trộm được đâu. Thôi, cháu là con gái con lứa. Một mép sắc sảo quá, thật chẳng nhã nhặn chút nào. Nói ít đi vài câu đi. Kiều Lai Vượng, anh đừng có đứng ngây ra đó nữa. Tôi không có tiền. Ông, kẻ không phải nuôi gia đình mà trong người không có tiền. Tôi phải nuôi cả nhà, ông nghĩ tôi có tiền chắc? Trần Ngọc Băng, cô định cố tình hành chết tôi hả? Sắc mặt Kiều Lai Vượng sầm xuống. Cảm thấy Trần Ngọc Băng chẳng nể mặt mình chút nào. Honey, con nói xem phải làm sao bây giờ? Bố đã là người 40 tuổi rồi, mà còn phải để đứa trẻ như con dạy bảo sao? Không có tiền thì bố đi mượn hàng xóm trước đi. Đợi sang tháng sau bố nhận được, tiền lương thì trả lại cho người ta là được. Con hỏi tôi phải làm sao à? Nực cười thật. Tôi là người không kiếm ra tiền, tôi còn làm được gì? Tôi không thể học theo thói xấu, nửa đêm đi làm đạo. Trích để trộm tiền về cho người làm bố như ông dùng đâu. Trộm tiền người nhà thì coi như xong. Chứ trộm tiền người ngoài là phải đi bóc lịch đấy. Bố có nói mấy lời đó đâu. Kiều Lai Vượng sống từng này tuổi đầu chưa bao giờ mất mặt như thế. Mở miệng đi mượn tiền người ta, đương nhiên ông ta cũng thấy ngại. Thôi về nhà đi, tôi đưa tiền cho. Tôi bảo con trai tôi cho ông mượn, đã nói rõ rồi đấy. Tháng sau nhận lương ông nhất định phải trả. Con trai tôi không giống ông, chẳng cần nuôi gia đình. Lương của nó còn phải nuôi cả nhà già trẻ lớn bé của tôi. Kiều Lai Vượng mượn được tiền, trong đêm đưa bà Trần Cúc đi. 6 rưỡi sáng Kiều Lai Vượng đưa bà Trần Cúc về rồi. Kiều Hân Y đang ngủ thì bị tiếng của bà Trần Cúc làm tỉnh giấc. Mở mắt ra mới thấy bà Trần Cúc đang đứng ngoài sân mắng mình. Kiều Hân Y nghe loáng thoáng vài câu, thật cạn lời, sớm thế này hàng xóm còn đang ngủ cả. Bà cứ bô bô ở đây, gây ồn ào thế này thật là thất đức. Tôi là phận nữ nhi yếu đuối, đêm hôm xử lý kẻ trộm. Tôi mà không dùng hết sức, chẳng lẽ lại như gãi ngứa cho bà chắc. Hơn nữa tôi từ dưới quê lên, sức khỏe tốt một chút chẳng phải rất bình thường sao? Ai bảo bà nửa đêm không ngủ lại đi làm trò đạo trích đó. Kiều Hân Y vung vẩy cánh tay rồi đi vào nhà. Bà Trần Cúc định chửi bới tiếp. Kiều Lai Vượng lên tiếng ngăn cản, vẫn còn sớm. Hàng xóm vẫn chưa dậy đâu. Mẹ đừng làm mọi người tỉnh giấc. Kiều Lai Vượng ở bệnh viện vật lộn cả đêm không ngủ, chẳng còn sức đâu mà cãi nhau. Cõng bà Trần Cúc đi thẳng về nhà. Kiều Hân Y bảo Kiều Bách Hợp và Kiều Vân Bách đợi trong phòng. Sau đó lấy ra một túi vải căng phòng. Chị ơi, trong túi chị đựng gì thế? Đây là nhiệm vụ chị giao cho hai đứa sáng nay. Hai đứa các em, một đứa đến cổng nhà máy nơi Kiều Hữu Căn làm việc để phát, một đứa ra đầu ngõ nhà họ Phát. Nhớ lanh lẹ vào, né nhà Kiều Hữu Căn ra. Đừng để họ thấy, mà có thấy cũng chẳng sao đâu. Chủ yếu là sợ họ đến cướp mấy tờ giấy này. Sợ hai đứa tranh không lại họ nên mới bảo các em tránh mặt gia đình họ. Hai chị em cúi đầu nhìn sấp giấy trong tay. Biểu cảm của cả hai như muốn vỡ vụn. Chị cả, chị đúng là, chị cả, chị yên tâm. Em nhất định sẽ làm việc chăm chỉ. Em cũng vậy, em sẽ không lãng phí tờ giấy nào đâu. Làm tốt vào, tranh thủ xuất phát sớm đi. Phát xong thì đừng có đi lang thang bên ngoài. Hai đứa về đây nghỉ ngơi đợi chị về. Cơm trưa hai đứa tự nấu nhé. Chị phải ăn xong cơm trưa mới về được. Chị không đi phát mấy tờ giấy này cùng bọn em sao? Chị còn có việc quan trọng hơn. Chị cả, chị định đi làm gì vậy? Chị đi mua nhà. Chị cả à, chị đúng là biết chém gió thật đấy. Sao lại không tin chị thế nhỉ? Chị là người thành thật nhất đấy. Bình thường chẳng bao giờ nói dối đâu. Sau đó Kiều Hân Y đi nhờ xe của Quân đến đơn vị của anh ta để đợi Phó Thanh Sơn. Đến khi cô tới nơi, Phó Thanh Sơn đã ở đó rồi. Lý Quân nói, buổi trưa bọn tôi qua đón cô. Ta làm rồi cùng đi ăn cơm. Được rồi, vậy tôi phải gọi thật nhiều món ngon mới được. Lên xe đi, không ngờ anh lại biết lái xe đấy. Phó Thanh Sơn, anh cũng đỉnh thật đấy chứ. Anh ấy đâu chỉ biết lái xe, xe tăng, đại bác, xe lớn xe nhỏ rồi cả máy cày. Ngoại trừ máy bay ra, thì không có cái gì mà Phó Thanh Sơn không biết lái cả. Cô bảo có tức không chứ? Thuyền mà anh ấy cũng biết lái sao? Đầu óc anh ấy nhạy bén. Học gì cũng nhanh, cái gì cần học thì học. Cái không cần học anh ấy cũng học.
Mà cái không cần học đó còn học giỏi hơn cả những người cần học. Cô nói xem người này có đáng ghét không? Không đáng ghét, nhưng đúng là rất giỏi. Tôi cũng rất giỏi. Thứ anh ấy không biết tôi lại biết. Không lẽ cô định bảo là cô biết lái máy bay đấy chứ? Kiều Hân Y thế mà lại gật đầu thật. Lý Quân bật cười luôn. Phó Thanh Sơn bảo, cô ấy không bốc phét đâu. Cô thật sự biết lái. Mà còn rất giỏi nữa. Cậu cút đi. Cô ấy thật sự có bằng lái trực thăng đấy. Nhưng anh biết lời mình nói Lý Quân chẳng tin đâu. Phó Thanh Sơn cũng chẳng tin. Sau đó Phó Thanh Sơn cùng Kiều Hân Y đi rút tiền rồi lại đến đơn vị. Hai người đến vừa đúng lúc. Tuy không tính là đi muộn, nhưng hai vị chủ nhà đã đợi ở đây được một lúc rồi. Đến rồi. Đến rồi. Nhà của chúng tôi là cặp vợ chồng trẻ này sao? Giao dịch số tiền lớn thế này, người trẻ tuổi liệu có quyết định được không? Thông báo cho tôi hôm nay mang giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà đến. Đã thỏa thuận là cầm tiền rồi sang tên ngay. Hôm nay sẽ không để chúng tôi đi chuyến này vô ích đấy chứ. Việc gì mà phải vội vàng thế? Tiền đều ở đây cả rồi. Đã hẹn hôm nay giao dịch thì chắc chắn sẽ không để các vị đi tay không đâu. Tôi có thể là hạng người làm việc không đáng tin thế sao? Hai vị chủ nhà lập tức im lặng, không dám nói thêm gì nữa. Đắc tội người ta thì hỏng hết việc. Một lúc lâu sau giao dịch hoàn tất, Kiều Hân Y đã thành. Có cái này rồi, cô có thể trả lại nhà cấp 4 để xây lại bất cứ lúc nào. Đúng rồi, tôi đoán cô cũng cần tìm đội thi công. Tối qua tôi đã hỏi giúp cô rồi. Nếu cô không phiền, buổi trưa rủ cả Lâm Khoa Tưởng đi ăn cơm cùng. Bên đội thi công là do anh ấy quản lý. Dạo này bên đó cũng vừa hay sắp xếp được nhân lực và dụng cụ. Lâm Khoa Trưởng và Lý Quân cũng có quen biết. Kiều Hân Y đương nhiên đồng ý ngay. Dù sao thì tiền khoa cũng là vì muốn giúp cô. Vậy hai người đợi tôi một lát nhé. Tôi đi tìm Lâm Khoa Trưởng đây. Chỉ một lát nữa là ta làm rồi. Tiền khoa đi tìm người. Kiều Hân Y chạy đi mượn giấy bút và thước kẻ, rồi bắt đầu viết vẽ lên giấy. Cô vậy mà cũng biết vẽ bản thiết kế kiến trúc sao? Chẳng khó gì cả. Trên giấy tờ thông tin đất đai đều có đánh dấu rồi. Số liệu tôi đều nhớ rõ. Diện tích cũng chỉ có bấy nhiêu thôi. Không gian có thể thiết kế cũng có hạn. Phía bên đó tôi dự định xây xong sẽ dùng toàn bộ để cho thuê. Cho nên kiểu căn hộ, tôi tính gộp chung lại thành các căn một phòng ngủ 30 m². Nghe vậy, Phó Thanh Sơn tò mò ghé sát lại xem. Còn Tiền Khoa và Lâm, khoa trưởng, vừa nói vừa cười đi vào. Cô ấy đang vẽ cái gì vậy? Tòa nhà 5 tầng đó cô ấy tự mình thiết kế xong rồi. Thế này chẳng kém gì kỹ thuật viên và nhân viên thăm dò ở cơ quan mình vẽ đâu. Trưởng phòng Lâm, anh xem thiết kế của Kiều Hân Y này. Đàn Na ơi, đỉnh quá đi. Không lãng phí một chút không gian nào luôn. Tôi thực sự không ngờ một tòa nhà có thể xây như thế này. Dựa theo thiết kế của Kiều Hân Y, một tầng có thể có 10 phòng. Từ tầng 2 đến tầng 4 tổng cộng có 40 phòng. Ban đầu tôi còn muốn xen kẽ mấy căn 2 phòng ngủ vào. Tối qua nghĩ lại thì thấy thôi bỏ đi. Căn một phòng ngủ 30 m² là vừa đẹp. Cũng không cần chỉnh đường dây, còn dọc mặt phố. Ở tầng 1, hai hướng đó anh định làm kỳ đền ốt à? Hai bên cộng lại là 9 kỳ đền ốt. Liệu có hơi nhiều quá không? Kỳ đền ốt không dễ cho thuê như nhà ở đâu. Với lại, hiện nay dù tình hình không còn gắt như trước, nhưng anh xây một lúc nhiều phòng cho thuê thế này cũng gánh rủi ro lớn lắm đấy. Tôi biết mà. Dù sao tôi cũng không có nhiều tiền để xây hết một lượt. Ngay được, hơn nữa, cho dù tôi thực sự có tiền, xây tòa này cộng trang trí nhanh nhất cũng hơn 1 năm. Nên cho dù tôi có đủ vốn, đến lúc có thể cho thuê, cũng phải trước Tết năm sau rồi. Ngoài ra, lúc xây hãy dặn đội thi công một tiếng. Nếu có ai hỏi ở đây làm gì, hãy bảo mọi người kín miệng một chút. Cứ bảo chắc là cơ quan nào đó đang xây tòa nhà gì thôi. Cái này anh yên tâm. Người của tôi sẽ dặn dò họ. Tôi cũng sẽ không nói cho họ biết đây là của ai. Về mấy cái kỳ đền ốt này, anh có ý tưởng gì không? Tôi cảm giác sau này sẽ thay đổi. Bây giờ kỳ đền ốt nhìn có vẻ khó cho thuê, nhưng chuyện vài năm tới thì chưa chắc đâu. Theo tôi biết, ở ngoài ông tỉnh lỵ có một cái chợ. Toàn là người trong làng tự, cánh hoa của rau củ nhà trồng, hoặc là trứng gà các thứ đi bán. Loại chợ này 10 ngày một phiên. Cấp trên thì mắt nhắm mắt mở, cơ bản là không quản nữa, nên kỳ đền ốt sớm muộn gì cũng dùng đến thôi. Tất nhiên, đây là tôi tự phân tích. Mọi người nghe vậy thôi, nếu thấy tôi nói linh tinh, mọi người cũng đừng có bảo tôi sai ngay trước mặt nhé. Cứ việc nói thầm sau lưng tôi đi, miễn là tôi không nghe thấy là được. Cả ba đều bật cười. Sau đó Phó Thanh Sơn nhìn bản thiết kế mà Kiều Hân Y vừa vẽ xong, rồi đưa ra câu hỏi.
Hai bên còn lại không giáp mặt đường, cô định sắp xếp thế nào? Cả hai bên đều để chống tầng trệt, để dành chỗ cho khách thuê đỗ xe đạp. Nếu sau này những căn nhà này đều được thuê hết, thì sẽ có tới tận 40 hộ gia đình. Kiểu gì cũng phải có chỗ để xe đạp chứ. Vẫn là em suy nghĩ chu đáo nhất. Chúng tôi không nói xấu em đâu. Chúng tôi khen em ngay trước mặt này. À đúng rồi, tầng 1 của em đã xây sát mép đất rồi. Kiểu ban công mở ở tầng 2 này. Nhô ra một chút thì có sao không à? Dự kiến rộng 1,5 mét nhưng nếu không được, thu lại còn 1 mét cũng ổn ạ. Nhưng nếu vẫn không được nữa, thì cái ban công này em cũng không nhất thiết phải có. Cô đúng là một nhân tài. Nếu cô đã vẽ xong bản thiết kế rồi, thì chi bằng bổ sung luôn đầy đủ hồ sơ đi. Để anh Tiền giúp cô mang bản vẽ trình lãnh đạo duyệt lại. Ký duyệt một chút, sau khi đóng dấu thì kẹp vào hồ sơ của cô. Ngoài ra, hai mặt này của cô đều là tường kín, cũng không lấn chiếm không gian nhà khác. 1,5 mét thì cứ để 1,5 mét đi, tôi thấy không vấn đề gì.